nào, mà hãy để mọi người nhìn nhận bạn đang nắng thế nào. Kèo này ai thắng, mọi người sẽ được nhìn thấy những điều phi thường. Yeah, yeah, yeah. Để xem kèo này ai thắng. Quý Khang, Hariwon, chào mừng quý vị đang cùng đến với chương trình Kèo này ai thắng. Để xem kèo này ai thắng. chương trình do Đài truyền hình Việt Nam thực hiện được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 tối thứ năm hàng tuần trên kênh VTV3. Đây là một cái format mà có 1 không 2. Chúng tôi nói như vậy bởi vì không chỉ là những người chơi mang đến những phần trình diễn rất là bất ngờ của họ, mà bên cạnh đó sẽ là một cuộc đấu trí vô cùng căng thẳng và kịch tính giữa 3 khách mời là 3 ngôi sao của chương trình chúng ta. Lần đầu tiên thì Hariwon xin giới thiệu một người anh rất là đẹp trai, vừa làm ca sĩ và vừa làm diễn viên. Team Kèo này ai thắng. Kèo này ai thắng. Nếu như mà Harry đã giới thiệu về anh đẹp trai rồi thì bây giờ Nguyên Khang muốn giới thiệu nữ hoàng của đêm nay, siêu mẫu Á hậu Võ Hoa Yến. và khách mời cuối cùng là một người rất là cá tính, nhưng mà đã thấy cá tính rồi, một anh ca sĩ Nam Khánh. Phán đoán và đưa ra sự lựa chọn chính xác. Để chiến thắng thì cơ bạn không phải là ai khác. Kèo này ai thắng là một cuộc đấu trí quyết liệt giữa 3 ngôi sao khách mời cùng 3 màn trình diễn đỉnh cao của các tài năng vô cùng đặc biệt. Và phần tiền cuối cùng cho cuộc cá cược sẽ được dành tặng lại cho các vị nhân bởi tài năng và sự cố gắng phi thường của họ. Mỗi khách mời ngôi sao ngay từ đầu sẽ được chương trình cấp cho 10 triệu đồng. Mỗi thử thách chương trình đưa ra sẽ có 3 đáp án ứng với 3 giới hạn tối đa mà tài năng có thể thực hiện. Các ngôi sao sẽ suy nghĩ và lựa chọn đáp án cùng số tiền đặt cược cho đáp án này. Sau 3 vòng vượt thử thách, ngôi sao chiến thắng sẽ là người gặt hái số tiền nhiều nhất, kế đến là người về nhì và người về thứ 3. Cuối cùng, khán giả trong trường quay sẽ bình chọn cho tài năng mà họ cảm thấy ấn tượng nhất, ấn tượng thứ nhì và ấn tượng thứ 3. Các ngôi sao theo thứ hạng chiến thắng sẽ trao tiền cho các tài năng theo thứ hạng bình chọn của khán giả. Thưa quý vị, bên cạnh đó họ sẽ có một cái điều đặc biệt. Đó là một cái lá bài rất là bí ẩn. Đó là những cái lá bài nào? Xin mời. Đến với kèo này ai thắng, các ngôi sao sẽ được bốc thăm một thẻ bài trong số 4 thẻ bài quyền năng của chương trình. Mỗi thẻ bài chứa một quyền năng đặc biệt. Thẻ bài thứ nhất, đò ván, làm bốc hơi 50% số tiền của một đối thủ. Thẻ bài thứ hai, sấm sét, làm đối thủ trả lời đúng hay sai đều bị mất tiền cược, áp dụng lên một trong hai đối thủ. Thẻ bài thứ ba, phao cứu sinh, trả lời sai không bị mất số tiền đã cược. Thẻ bài thứ tư, hồi sinh lại số tiền được cấp ban đầu. Khách mời sau khi bốc thăm phải giữ bí mật quyền năng của mình với đối thủ. Nên nhớ, các bạn chỉ được tung ra sử dụng duy nhất một lần vào thời điểm thích hợp. Hãy kết hợp chiến thuật và các quyền năng sao cho hiệu quả để thu về số tiền cao nhất. Chúc các bạn may mắn. Wow. Đó, anh Khang ơi, Sao quá em? hay phải không anh? Ờ. Nếu như bình thường mình cứ đoán thôi, xong mình cá cược thôi thì đâu có cái gì hay. Đúng. Đây là cái phần đấu trí căng thẳng. Chúng ta chỉ được sử dụng cái lá bài này một lần duy nhất, cho nên phải tung ra vào cái thời điểm thích hợp, đúng không ạ? Đúng rồi anh. À. Trời ơi, cái này mới vui nè. Chúng tôi đã gọi là lá bài phép thuật thì nó phải có cái điều gì đó nó xuất hiện đặc biệt. Ngay bây giờ chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị ảo thuật gia của chương trình, người sẽ mang đến lá bài ma thuật dành cho mọi người. Xin chào đón ảo thuật gia Huy Nguyễn. Wow. Ồ, thế sao bài thế đã vậy nha. Ồ, dữ. À. Wow, wow, wow. Ồ. Wow. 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 Trời ơi, làm gì mà cứ ra bài hoài kìa. Đi. Wow.
Mình biết nha. Giấu luôn. Trời, anh Tim ơi là anh Tim. Nhanh lắm. Rồi. Rồi. Anh này chắc chuyên gia đi casino rồi. Ủa khoan, Hát trước anh. trước khi bóc bài có được quyền có câu hỏi không? Hỏi gì Yến? Không câu hỏi gì hết trơn. Câu hỏi là ủa 4 lá bài trên này khác mà sao này lá bài bộ bài tay mà liên quan? Chút nữa nó sẽ ra đúng cái lá bài của Chị mình. luôn hả? Hay vậy? Wow. Mới bắt được heo cơ. Lẹ ghê. Lẹ lắm. Lẹ ghê. Trời ơi, Toàn anh, là hả? Bắt cứ Trời giỏ ơi. mà. Ây cha. anh Nam Khánh dữ dội vậy hả? Nó bóc bài mà thổi thổi nữa. Bóc lửa luôn á anh. Bóc ra lửa. Rồi. Lá cuối cùng. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem coi gương mặt đầu tiên sẽ trình diễn là ai. Mời quý vị. Xin chào mọi người, em tên là Tạ Mong Anh. Hả? Công việc chính của em á là chăm sóc vườn trái cây của gia đình, gồm trồng những loại nông sản như là sầu riêng, chanh, dừa và mít. Ngoài ra thì cái công việc phụ của em á là còn đi biểu diễn xiết múa ở những buổi tiệc, những buổi lễ hát miếu đình. Ngoài em ra còn có 3 chị gái nữa nhưng mà đều lập gia đình và sống riêng, giờ chỉ còn em ở sống chung với ba mẹ. Nhưng mà ba mẹ bây giờ lớn tuổi rồi, làm việc không có nổi nữa, cho nên là tất cả các công việc như là ở nhà hoặc là chăm sóc vườn trái cây là đa số là do em làm. Công việc làm vườn của em hơi nặng nhọc, khi mà đến ngày phun thuốc là rải phân thì em phải quải cái bình thuốc lên trên lưng khoảng 20-30 kg, rồi quải cái thao phân để mình rải vào gốc cây. Rồi đến khi thu hoạch như là chanh hay là sầu riêng gì đó thì phải vận chuyển, em để lên cái xe đẩy, em vận chuyển, em đẩy từ ở vườn đẩy về nhà, sau đó mới cân cho thương lái hoặc là em đem ra chợ, em tự chở ra chợ bán luôn. Mà bán ở chợ thì các công việc bưng bê hay là sắp xếp đều do một tay em làm hết. Thường thì khi thu hoạch nông sản ở chỗ vườn nhà em cái đường nó rất là hẹp thì không thể xách một bên, cho nên là em phải đội lên đầu để em đi qua cái khoảng hẹp đó. Nhiều khi phải đội một giỏ trái cây khoảng 40-50 kg. Riết là quen là bây giờ đi bán em hay đội lên trên đầu của mình chứ em không có bưng nữa. Em cảm thấy cái sức khỏe mình mạnh hơn những cái người bình thường. Ngoài khoảng thời gian làm việc ở nhà, em còn đi biểu diễn trong buổi tiệc. Em thường thực hiện những cái tiết mục múa xiết như là múa bông, múa mâm và giữ thăng bằng những cái vật nặng trên đầu của mình. Đôi lúc nhiều khi biểu diễn thì cũng có xảy ra sơ sót, nó xảy ra những cái tai nạn không mong muốn, như là những cái vật nặng đó. Nhiều khi có bữa trời mưa em bị trợt chân nó rơi xuống, em bị một cái tai nạn nhỏ thôi, nhưng mà cái tiết mục của mình không được trọn vẹn trên sân khấu thì em rất là buồn. Lúc đầu thì khi đi biểu diễn gia đình và người thân em cũng lo, không có muốn em mà biểu diễn những cái tiết mục nặng nề như vậy và không muốn em đi theo nghề. Nhưng mà sau này thì em chứng minh được cho gia đình em thấy em làm cái đó là vì em yêu nghề, em muốn cống hiến cho xã hội, cống hiến cho khán giả, cho nên được gia đình và người thân ủng hộ, luôn quan tâm và giúp đỡ em. Cái vật nặng nhất hồi đó giờ em từng biểu diễn là nặng khoảng 50-70 kg. Em đội lên đầu và em buông tay ra, em giữ thăng bằng, em múa, em quay khoảng 1-2 vòng thì trong vòng khoảng 1 phút trở lại. Khi đội những cái vật nặng như là cái phần cổ và phần lưng và chân em, nói chung là toàn cơ thể phải tập trung, giữ thăng bằng. Nhiều khi được khán giả thương, ủng hộ, vỗ tay nhiều quá, em cố gắng em làm thêm chút nữa thì cái cổ em sẽ rất là mỏi. Về nhiều khi bị nhức ngủ không được. Cái tên Tạ Mong Anh của em là vì mấy chị bạn của em nói không biết lấy tên gì, mà bây giờ nói em bự em mập quá, hơi lấy tên Tạ Mong Anh đi cho nó trái ngược với cái con người của em. Vừa giới thiệu là nghe nó lạ, giới thiệu Tạ Mong Anh mà em bước ra khán giả người ta bất ngờ mới được cái
tình thương của khán giả. Em là Tạ Mong Manh nhưng không hề dễ vỡ. Em luôn muốn vượt qua bản thân và vượt qua mọi thử thách. Em là Tạ Mong Manh nhưng không hề dễ vỡ chút nào. Kính thưa quý vị, vừa rồi là tài năng thứ nhất của chúng tôi là Tạ Mong Manh. Và bây giờ thì Harry muốn hỏi cái cảm xúc sau khi xem clip này thì khách mời suy nghĩ như thế nào? Anh thấy thật sự là rất là cảm động vì bạn thật sự có một cái niềm đam mê với lại công việc của mình, vừa là niềm vui vừa là để mưu sinh nữa, nên vì vậy thực sự mình rất là cảm động, rất là thương vì mình đã trực tiếp chứng kiến những con người này rồi, nên rất mong là bạn luôn luôn giữ được cái sức khỏe của mình để mà tiếp tục công việc này. Thưa quý vị, thường là chúng ta học trong toán học thì một tạ là gần cả 100 kg lần. Nhưng mà nghe cái từ mong manh với cái chữ tạ nó có vẻ đối nghịch nhau đúng không ạ? Nhưng mà bạn có nói là bên trong cái từ mong manh đó thì tôi là một cái nghị lực rất là mạnh mẽ. Thế thì xin được hỏi Yến mong manh, Yến đúng thực sự mong manh luôn đó quý vị. Nhìn siêu mẫu là Khang có cảm thấy là cái thân hình của họ là phải mỏng manh rồi. Gầy gò đúng mỏng không? manh thôi chứ không có mong manh. Mỏng manh thôi chứ không manh mỏng thôi. Yến mỏng manh. manh. Nghĩ gì về Tạ Mong Manh? Thì nói chung là đúng ý đồ của cô gái này luôn, là vừa nghe cái tên là thấy bất ngờ liền. Tạ Mong Manh, nghe cái tên là thấy trái nghĩa rồi đó. Xong ra gặp một cái là hết hồn luôn. Thì Yến đi diễn thì thường mặc những bộ đồ rất là nặng. Thì những bộ đồ mình mặc trên người khoảng 40 kg thì mình còn hiểu được. Nhưng nhiều khi đội trên đầu một cái nón khoảng 5-7 kg là nó quá nặng rồi. Này đội trên đầu 40-50 kg thì không biết là cái sức lực, cái sức chịu đựng của xương cổ như thế nào nữa. Có thể là rất là dễ gây ra những cái chấn thương và thái nguy hóa hiểm. cột sống cổ lắm. Nói chung là sẽ rất nguy hiểm đến ngay cả tính mạng. Nhưng mà cái tính cách của Yến với cái cô này á có giống nhau. Cổ bảo là cổ mong manh với bên trong của cổ là một người rất là mạnh mẽ, rất là nội lực. Thì còn Yến có phải là một cô gái mạnh mẽ và Không nội lực có, như Yến vậy? là Yến yếu đuối lắm. Không có, Yến là Yến yếu đuối lắm. Yếu đuối. Yếu đuối quá à. Nhìn là biết yếu đuối rồi. Ủa, Yến ơi làm sao biết Yến yếu đuối? Không, Yến nhìn vậy thôi, cái yếu đuối lắm. Người ta thường nói là ai á ở ngoài nhìn mạnh mẽ hung dữ nhưng Vậy hả? mà ở bên trong có một tâm hồn rất yếu đuối. Mình yếu đuối lắm Thường nha mấy mấy người yếu bạn. đuối họ phải cần có một bờ vai vững chãi để tựa vào. Mình đã có được bờ vai vững chãi để tựa vào, bớt yếu đuối chưa Yến? Bờ dài đó chưa có, không biết ai vững chãi hơn Yến, anh chưa có tìm ra. Nhưng mà thật ra là khi mà mình bắt đầu mình chơi rồi mình biết được là có yếu đuối hay không. Đúng Yếu không? đuối lắm, yếu xìu luôn. Xìu rồi. Dạ, còn bây giờ thì em muốn hỏi ý kiến của anh Nam Khánh như thế nào ạ? Mình thì thấy là bạn này có một cái gì đó rất là chân thật, một con người chất phác thật thà, có như thế nào thì nói như thế đó. Và mình rất quý những con người như thế này. Họ thể hiện ra là tôi chỉ làm được như đây thôi, nhưng mà tôi đang hy vọng tôi sẽ làm thêm được nữa. Họ rất là thật chứ họ không có xạo là thôi tôi không làm được, tôi không có làm được đâu, nhưng mà thực ra tôi làm được. Cái gì vậy chỉ của em Bà vậy cũng á? chưa chắc không à, đúng không? Ủa em Đúng nói không? gì Sao cũng quý được vị? rồi. Hồi nãy Một kêu là yếu mũi đuối tên mà. mà giết chết con nhạn Ủa ở là bên sao? kia luôn. Bị đứng hình mất 5 giây đó. Và bây giờ đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nhân vật đầu tiên của chúng ta. Một tràng pháo tay để chào đón phần biểu diễn của Tạ Mong Manh. Hãy đến đây và cùng nhau thử thách bản thân nào. Mọi rào cản sẽ tan biến khiến người leo đao. Từ đây bản thân mình tan biến giống như một vì sao. Mà hãy để mọi người nhìn nhận bản thân năng thế nào. Có những điều phi thường nơi đây, có những điều bất ngờ nơi này. Kèo này ai sẽ chiến thắng đây? Có những thử thách tưởng chừng rất khó, kèm bao câu hỏi cho ta phán đoán. Phải làm sao đoán chính xác đây? Những người này họ sẽ làm được không? Kèo này ai thắng? Mỗi rào cản đều có thể phá vỡ. Kèo này ai thắng? Liệu điều đó họ có thể vượt qua? Kèo này ai thắng? Mọi người sẽ được nhìn thấy những điều phi thường. Kèo này ai thắng? Sẽ đem đến bao nhiêu điều bất ngờ. Kèo này ai thắng? Những suy lầm ta có thể đánh cược. Kèo này ai thắng? Ai sẽ là người chiến thắng? Để xem kèo này ai thắng. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Xin mời. Hay quá. Ôi. Chào Tạ Mong Manh. Mỗi lần mà mình muốn dừng đĩa là mình phải xoay 2 vòng vậy đó hả?
đúng không? Dạ. Cái đó là em phải xoay để theo quán tính của cái đĩa đúng không? Cho anh hỏi là để mà tập cái tiết mục mà quay đĩa như thế này thì em mất bao lâu? Dạ chắc khoảng mấy năm. Mấy năm? Mấy năm? Em làm bể một đống dĩa rất là nhiều. Tốn tiền nhiều không em? Dạ. Cái dĩa này là dĩa bằng Dạ, bằng nhựa mica. mica đúng không? Bây giờ anh muốn mời chị Yến, Yến mỏng manh xoay đĩa được không em? Thử nha. Mời chị Yến mỏng manh, chị xoay thử coi. Thử bây giờ nó có cái công đoạn là quăng lên xong rồi chụp, bây giờ mình cái công đoạn đứng xoay thôi. Yến thử Sao đứng được? lên, Yến thử xoay thử coi như Hồi là nhỏ không có chơi trò này nè mà rớt hoài à. Ai Chơi này chà. được không? Khó. Khó lắm anh ơi. Cái này khó lắm. Ôi chà, khó Thôi em thiệt để đó. trên đầu em đi catwalk thì được chứ. Rồi cảm ơn. rồi. Hơi khó đúng không ạ? Khó quá, bỏ qua. Thưa quý vị, nói để chúng ta thấy là Múa để thì xoay, được, không múa thì để được. xoay cái dĩa này nó không có dễ dàng chút nào cả. Em phải tập rất là nhiều năm mới được đúng không? Dạ. Thế thì Dạ, cái dĩa bằng sứ em cũng quay được. lý do vì sao em đến với cái chương trình kèo này ai thắng? Có hai mục đích. Thứ nhất là em muốn vượt qua bản thân mình, muốn xem cái thử thách chương trình đặt ra cho em có vượt qua được hay không. Và điều thứ hai, và thường thì những cái người cộng đồng thế giới thứ ba và đặc biệt là những người chuyển giới như em đây không có được xã hội tôn trọng. Em đến đây là để góp phần thay đổi điều đó. Em muốn chứng minh cho mọi người biết những người chuyển giới như chúng tôi đây có làm việc, có cống hiến cho xã hội và có những cái tài năng không hề thua kém những người nam nữ bình thường khác. Đối với lời chia sẻ của Mong Manh thì Yến cảm thấy là điều này rất là xứng đáng, và chúng ta rõ ràng đang sống trong một xã hội càng ngày càng phát triển hơn, hội nhập hơn, thì chúng ta nên công nhận tất cả những bạn đến từ cộng đồng LGBT. Bởi vì cá nhân Yến là một người làm nghề nghệ thuật và thường xuyên tiếp xúc với những bạn trong cộng đồng LGBT. Yến nghĩ là tất cả họ đều có những tài năng riêng, ai cũng như ai cả, chúng ta đều là con người, chúng ta nên công nhận lẫn nhau và đừng kỳ thị nhau như vậy. Vâng, thưa quý vị, tôi rất là xúc động với lại cái chia sẻ thứ hai của bạn. Bởi vì đôi khi chúng ta thấy được rằng là những gì họ đang làm nó cũng âm thầm lắm. Nó không phải là những gì mà nổi đình nổi đám lên trên mặt báo. Nhưng mà qua cái chương trình này quý vị cũng đã thấy được là họ có tài năng như thế nào. Và bây giờ thì em có sẵn sàng để thực hiện cái thử thách mà chương trình dành cho em chưa nè? Dạ em đã sẵn sàng. Nhưng mà mình phải hỏi cô nàng này tí xíu là thông thường là em đội những cái vật ở trên người của em á thì có bao giờ nặng hơn cái số ký của em chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Ví dụ như là anh thấy cái ghế hoặc là cái bàn hay là cái mâm đi thì nó cũng có thể chừng khoảng 10 mấy 20 ký thôi. Đúng không? Mà anh nghĩ là hôm nay em đến với chương trình thì anh đang mong chờ em sẽ phá được cái kỷ lục đó, tức là phải nặng hơn cái bản thân của mình. Dạ em sẽ cố gắng. Em nhắm xong em làm được cái em truyền nghề cho anh luôn. Ủa thế anh tính làm luôn Đi. hả? Trời ơi, mốt mình có thêm tài lẻ nữa. Ủa mà bây giờ anh cái đơn giản anh còn chưa làm sao? Trời ơi, cái này anh xoay đĩa không được, chứ mà mốt lần sau chạy ra là anh khiêng em ra. Vậy luôn hả? Khiêng em ra luôn. Ok, dạ, Rồi, dạ, dạ. bây giờ đây xin mời em vào trong để chuẩn bị cho cái tiết mục của mình. Một tràng pháo tay cho Tạ Mong Manh. Cố lên. Bình thường, vật nặng nhất mà Tạ Mong Manh đội được nặng từ 50 đến 70 kg. Cô đội lên đầu giữ thăng bằng, không dừng tay và quay khoảng 1 đến 2 vòng trong thời gian dưới 1 phút. Vậy đến với chương trình ngày hôm nay, khi phải thực hiện thử thách chưa từng làm trước đây, đặt chiếc xe máy nặng 98 kg lên đầu và leo lên xuống 4 bậc cầu thang, Tạ Mong Manh sẽ đối mặt với thử thách này như thế nào? Hôm nay Tạ Mong Manh có thể đội xe máy trên đầu, leo lên leo xuống 4 bậc cầu thang trong thời gian bao lâu? A. 1 phút. B. 2 phút. C. 3 phút. Mình rất là bất ngờ. Mình là người chạy thử xe máy rồi, đã từng nhấc thử xe máy rồi, và mình biết rằng nó rất là nặng. Mình không hiểu được là bạn Tạ Mong Manh sẽ thực hiện tiết mục này như thế nào. Ui 98 kg. Wow. 98 kg là nhiều lắm á. 98 kg sao kiên nổi. Nhưng mà gì còn đội trên đầu nữa. Đội trên đầu là vừa leo lên leo xuống. Và bây liên giờ tục. trước khi mà để cho ba khách mời của chúng ta có thể đưa ra đáp án của mình, mời quý vị chúng ta sẽ cùng xem hình ảnh chiếc xe máy mà Tạ Mong Manh sẽ đội trên đầu. Xin mời. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Chiếc kia cái gì?
một chiếc xe máy nặng 98 kg. Thì Harry không biết là bạn Tạ Mong Manh có thể là đội trên đầu và đi lên đi xuống 4 bậc cầu thang như vậy, không biết có được hay không. Và bây giờ thì khách mời có suy nghĩ đến đáp án của mình chưa ạ? Bây giờ hỏi Tim cái đi thưa quý vị. Tim chắc ngày xưa cũng hay tập gym, tập đồ đúng không? Đúng rồi. Tập gym là cũng Tập có mấy cái gym, màn tập Sáng đồ. mũi, sáng mũi. Quá Đúng, được cái nhưng gánh mà đùi này không nọ. có tập bằng đầu. À Mình hả? không có biết được. Nhưng mà khoan cho anh hỏi là em làm công việc này là một tháng á, là làm bao nhiêu lần? Dạ khoảng 20 lần. 20 lần. 20 lần. Nhưng mà nó là nhiều cái sản phẩm khác nhau, nhiều cái vật dụng khác nhau chứ đâu phải là mỗi cái xe máy đúng không? Nhưng mà lúc mà mở cửa ra thấy Tạ Mong Manh cười tự tin lắm chứ không có lo lắng, nên là anh nghĩ là em sẽ làm được. Không, ý là Tạ Mong Manh nhìn Tim đẹp trai quá nói là xe máy À, còn được đúng thì rồi. huống gì anh, hiểu không? Dạ, Em có thể Bây giờ có thể em là- nhìn thẳng vô mắt của anh nè, em nói thật với anh đi. Thật luôn Không, nha. cái đó em tạo mẫu. Vậy hả? Đấy. Bây giờ trước khi đưa ra quyết định, 3 ngôi sao có quyền đi ra test độ khó của nó, kiểm tra cái độ khó của nó bằng cách Ôi. là có thể rờ chiếc xe, thậm chí là đội chiếc xe lên đầu luôn. Khang Thị Phạm đi. Nguyên Khang thị phạm phải không thưa quý vị? Bây Ok, giờ Nguyên Khang sẽ đội đến- thử cái xe coi Nguyên là Khang- đội khó Nguyên Khang không? nếu như Nguyên Khang làm không được có nghĩa là Hãy làm được đúng không? Cái cá hủy không đội được rồi đó. Mà Hoàng Nghi không biết là làm sao có thể làm được. Thưa quý vị, tại sao chương trình lại có thể Người ta làm 20 lần một chương tháng. trình lại có Khang thể ơi. chọn ra một MC không có cơ bắp để mà ra thử sức như vậy không thưa quý vị? Nhiều khi sau chương trình Tôi này nghĩ Nguyên là Khang không sẽ được. biến mất đó. Tôi nghĩ là sẽ không được đâu. Anh có khiêng nó được không? Ôi trời ơi, em nghĩ Không là được không được rồi. đâu. Bây giờ xin mời 3 ngôi sao lên cùng đây thử làm. 3 nhân vật Rồi. khách mời của chúng ta. Người đàn ông cơ bắp nhất là Tim. Cái này là chắc chắn là đội được đúng không? Bây Ok, giờ đội được. 3 người là chắc được á. Đó trời Ôi. ơi, tim khỏe Đúng quá. là Tim Bây giờ là Không, đưa không, lên không, đầu. khác à. Đưa Cái lên này tới là đầu luôn. phải- Ôi, ôi, ôi. Quậy quá. Rất là nặng nha, rất là nặng luôn á. Rồi gạt trống lên, gạt trống lên. 98 kg đó anh. Ồ, nặng lắm anh. Căng à, đây căng lắm à. Nặng lắm Khánh ơi. Ổn không anh? Kiểm tra phụ Ông tùng phải hả kiểm anh? tra coi còn Dạ có phụ tùng có hay tháo là mất bớt được ruột không nữa. hả? Ông kiểm tra phụ tùng coi là có tháo phụ tùng Bây được giờ không? đi ra ngoài tiệm sửa xe xong bị thôi. lượt đồ phải không? Nè bây giờ thưa quý vị, 2 người đàn ông được đây, người phụ nữ lực điền của chúng ta. Cái gì vậy? Bắt nhấc Dùng lên một luôn tay hả? khiêng luôn. Anh nghĩ là em chỉ ngồi Ủa, lên là đẹp nhất. đá á. trống thì em giờ ngồi lên là đẹp đá nhất. rồi á. nè. Em ngồi lên đẹp. Không phải, em đang về con gót không được. Thấy chưa? Thưa quý vị, bỏ đi. Yến ơi, Nhưng mà cái Như xe vậy- chúng ta đều có mà chúng ta còn phải thử đâu, nhìn là biết nó nặng rồi đó đúng không? Xe thiệt. xe thiệt. Xe thiệt. Xe thiệt, có Bây nghĩa giờ không phải là chìa khóa xe là mô chạy ra hình luôn đúng không rồi ạ? đó. Ừ. Thưa quý vị, sau khi mà chạm vào chiếc xe rồi nhấc lên các kiểu rồi suy tính xem có cái khả năng xác suất mình thực hiện được hay không, thì 3 nghệ sĩ ngôi sao đã quay trở về vị trí của mình. Và đây là lúc họ sẽ có 30 giây để đưa ra cái quyết định cuối cùng của mình, đặt cược số tiền cũng như là suy nghĩ xem có sử dụng cái lá bài của chương trình dành cho các bạn hay không. 30 giây bắt đầu. Chúng ta còn lại 10 giây. Và xin mời các ngôi sao nhắn kết quả gửi cho chúng tôi ngay bây giờ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với kết quả đặt cược của 3 ngôi sao. Hãy cùng xem với số tiền 10 triệu của cả 3 người, team sẽ dự đoán thời gian là bao nhiêu lâu. Đó là 2 phút. Đáp án B. Số tiền đặt cược là 3 triệu đồng. Khách mời tiếp theo đó là Võ Hoàng Yến. Dự đoán là đáp án sẽ là 3 phút. 3 phút. Căng à. Và đặt cược bao nhiêu tiền ạ? Chính xác rồi, chính xác. 2 2 triệu. triệu. Con em thấy cái này hợp lý, nó hơi căng mà. Hợp lý, Đưa hợp số lý. tiền thấp thì đúng rồi. Yến có vẻ giai đoạn đầu hơi nhẹ nhàng hơn một chút. Dạ. Bây giờ là tới anh Nam Khánh. Dự đoán đáp án của anh là B. B. Như vậy có nghĩa là 2 phút. Gần giống với lại team. Và số tiền đặt cược của anh Khánh là
2 triệu. Chị ta chơi cấp thấp vậy. Yến ơi, tại sao Yến lại nghĩ là 3 phút? Tại vì thực ra là Yến có dựa trên rất là nhiều hướng. Ví dụ như là công việc của bạn là một công việc mà mình phải đội một vật nặng trên đầu hầu như là hàng ngày, và cần phải luyện tập cũng hàng ngày luôn, cho nên là cái sức nặng có thể là bạn sẽ quen. Và cái việc biểu diễn thì chúng ta thường không thể nào biểu diễn trong vòng 1 phút được. Có nghĩa là phải tăng cái thời gian biểu Có nghĩa là diễn chúng ta lên. sẽ loại trừ đi phương án đầu tiên. Và còn phương án thứ hai và thứ ba thì Yến nghĩ là đã đến đây thì chắc chắn Mong Manh phải cố gắng hết sức, đúng không? Và Yến nghĩ 3 phút Mong Manh sẽ làm được. Suy nghĩ vậy thì sao Yến không đặt 5 triệu hay 4 triệu, gia đình mình có điều kiện mà Yến. Mình đặt nhiều tiền quá khúc đầu làm gì? Yến chắc chắn 100% không ai đặt được cái đáp án này giống Yến. Cho nên là Yến. Với là một phần mình ngồi đây là mình thích làm những chuyện gì khác người đó không? Đó. Cho nên là Yến chọn dự định cái là khác người. đặt ít hơn một chút. Rồi, thưa quý vị, như vậy có nghĩa là Hoàng Yến nghĩ rằng đã là một nghệ sĩ biểu diễn rồi thì cái thời gian biểu diễn không thể nào quá ngắn. Và với việc cô ấy rất là cân nhắc tạo ra sự khác biệt mà chúng ta thường hay gọi đó là tạo nét, thì cô ấy đã quyết định là đặt 2 triệu. Rồi, Nói chung là một là tạo nét, hai tét não thôi. Rồi, đúng rồi. Lúc đầu á, khi mà team nhìn đó thì tôi nghĩ là bạn sẽ làm được trong 1 phút, vì bạn làm 1 tháng 20 lần. Nhưng mà khi mà lên xem cái xe thì quá nặng đi, nên là team nghĩ là mặc dù là sẽ không có làm quá lâu, tại vì khi mà chúng ta để lâu quá thì sẽ bị rất là mỏi cổ, nên là mình chọn phương án an toàn nhất là ở giữa 2 phút. Thế thì tại sao mình đặt số tiền là 3 triệu? Đâu có, tại nhìn qua tưởng hai khách mời chịu chơi lắm nên mình cũng thử chơi lớn. Ai ngờ hai khách mời keo quá. 3 triệu cũng chưa phải Hai khách mời chơi kỹ quá. Không phải, cơ bản là tiền này mình cũng phải để dành cho người ta chứ. Bây giờ mình hả? đặt cho hết cho cố, rồi cuối cùng người ta còn lại gì? Ủa Yến, sao Yến không nghĩ là đặt nhiều ăn nhiều? Đúng rồi. Đúng không? Vấn đề là người ta sẽ bị lỗ nhiều hơn. Mình phải nghĩ với người ta, mình phải ngược nhân hậu. Nhưng mà Harry rất là thắc mắc là sau khi anh Tim thấy hai người còn lại đưa 2 triệu thì anh có đang hối hận không? Không, anh không hối hận, tại vì thật ra thì anh có niềm tin vào cái lựa chọn của anh rồi. Nhưng mà hình như là hai người đàn ông này có chung cái suy nghĩ á, anh Nam Khánh cũng quyết định là đưa ra 2 phút. Đúng rồi. Anh đưa ra 2 phút bởi vì hồi nãy lên cũng sờ mó mó thử cái xe, thì là cũng cân sức thử xem, với lại nhìn cái độ khỏe mạnh của bạn Tạ Mong Manh. Anh đưa ra 2 phút không có nghĩa là mình an toàn hay gì đâu, mà anh chỉ mong rằng là em hãy cố gắng làm đúng cái sức của mình. Tại vì đội cái đó trên đầu á, nó không có an toàn. Dạ đúng nó rồi. rất là dễ gây ơi. chấn thương. Nếu như em làm được quá tốt, 2 phút là đã đạt yêu cầu, và anh chỉ cần mong như vậy là đã đủ rồi. Thực ra thì em nghĩ là 2 phút là đã xuất sắc lắm rồi. Chính xác. Thế nếu vậy thì cổ vũ em nó, mình đặt sương 4 triệu hay 5 triệu đó anh. Như vậy thì ví dụ như là lúc mà mình thắng á, thì em nó có thêm được cái số tiền nó nhiều hơn một chút. Vậy nếu mình thua thì sao? Thì Nguyên Khang bù. Trời ơi, chị Ba này chị nhanh thiệt á. Thưa quý vị, ngay bây giờ sẽ là thử thách dành cho Tạ Mong Manh. Một tràng pháo tay thật lớn để cổ vũ. Cố lên em. Mời các bạn. Wow. Đang lo là không biết chiếc xe này nó nặng như vậy. 40 khiên Tạ Mong đó. Manh sẽ thể hiện như thế nào? Anh ơi, cái này 98 kg đó anh. Ui trời ơi, 4 chàng trai kéo lên thì mới nâng được. Ui trời ơi. Ôi, không phải là cái Yến đâu. Wow. Trời ơi. Hey, cứ từ từ mọi người ơi, từ từ, Dọc từ luôn. từ nha. Đội dọc luôn kìa. Ui, eo ơi trời ơi. Mời bạn. Người ta thấy thử thách này nó quá là mơ hồ. Thực sự mình không thể tưởng tượng là đội lên như thế nào. Nói như là mình hình dung những cái khác. Nhưng mà khi mà nhìn thấy Mong Manh đội lên một cách rất đơn giản như vậy thì rõ ràng đây là một sự khổ luyện. Thật sự thì lúc đó em cũng rất là hồi hộp, vì chính em cũng không biết là cái thời gian nó nằm khoảng bao lâu. Đây cũng là cái lần đầu tiên em đội xe mà leo lên cái bậc thang như vậy. Cứ từ từ mọi người ơi, từ từ rồi. Thì phải tập trung dữ lắm á, phải tập trung kinh khủng á. Phải tập trung lắm luôn á. Rồi đã lên. Cố lên.
Hay quá. Tập trung lắm luôn á. Rất là hồi hộp, rất là sợ. Sợ giống như là bị hụt chân. Cái bậc cầu thang cái bề ngang nó chỉ khoảng một mét mấy thôi, nhưng mà em luôn nghĩ là mình bước lên một cái bậc cầu thang đó mà trên một cái bậc thềm thật là bự, không có bị cái giới hạn khoảng cách hai bên. Em cứ nghĩ là mình bước lên một cái bậc thềm ngôi nhà nào đó để cho mình không có bị rung. Còn đi xuống mới khó. Bước xuống mới là khó nhất á. Cố lên nhé. Sao mà được? Cố lên. Ê. Lên rồi. Những cái bước lên bước xuống cầu thang là lần đầu tiên Mong Manh thực hiện. Yến cảm thấy điều này rất là phi thường. Từ từ xoay Xoay trời ơi. À. Xoay xong rồi bước xuống mới khó nè. Đã trôi qua 1 phút rồi nha. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Hay quá. Bước xuống mới khó nè. Chà. Hay à. À. Rồi, bước ngang. Ý. Từ. Những cái bước xuống của Mong Manh cảm thấy hầu như là hồi hộp và cắn tay, rung theo từng động tác đó, bởi vì chỉ một chút xíu sơ sẩy thôi có thể gây đến chấn thương. Cố lên. Hay quá, được một bước rồi kìa. Cố lên. Còn 2 bậc nữa thôi. Cố lên. Cố lên. Rồi, Tuyệt vời lắm. một bậc cuối cùng. Một bậc cuối Đây. cùng. Hay quá. Hay quá. Em biết không, anh là Harry Won cảm thấy là phải dùng một cái từ là ngưỡng mộ em và cảm thấy là thương. Tại vì sao thưa quý vị, có những người cái cuộc sống họ phải mưu sinh, họ phải làm những cái công việc mà cái sự nguy hiểm nó rất là gần với lại cái việc mà họ phải đánh đổi cái sức khỏe và thậm chí là cả tính mạng của mình. Khi mà em đội một chiếc xe như thế này á thì cái chấn thương về cái phần cổ là điều thường xuyên có thể xảy ra, Dạ. đúng không? Dạ. Cái lúc đầu theo học nghề thì em bị gia đình phản đối. Tại vì thường là đi đêm hoặc là đi xa nhà, cho nên gia đình em sợ em bị sa lầy vô những cái tệ nạn xã hội. Thì lúc đó cái người thầy đầu tiên của em đứng sau lưng để động viên em, để tập luyện thực hiện những cái tiết mục xiếc như vậy, và đảm bảo với gia đình em là lo cho em, không để cho em bị theo những cái điều xấu của xã hội. Bây giờ thì xin phép được hỏi ba ngôi sao của chúng ta, mọi người suy nghĩ như thế nào với cái màn thể hiện vừa rồi? Giống như bạn Nguyên Khang có nói rõ ràng là cái cổ của mình á, nó làm cái nơi rất dễ bị chấn thương, rất là mong manh. Thể mà bị tác động vô trong đó, cái xương sống cổ mà nó xẹp xuống rồi thì có thể sẽ gây một cái tác hại rất lớn. Nhẹ thì có thể là sẽ liệt suốt đời, còn nặng thì thực sự anh không dám nói tới nữa. Nhưng mà ở đây em dám đánh đổi cái sức khỏe của mình, dám đánh đổi cả cái tính mạng của mình để tạo ra một tiết mục đem lại cái niềm vui cho khán thính giả. Anh rất là nể phục em.
Anh Tim ơi, sau khi xem trình diễn của Tạ Mong Manh, anh cảm xúc như thế nào ạ? Thật sự là anh muốn gửi tới em một cái lời cảm ơn sâu sắc nhất dành cho em. Em đã cho anh cũng như là tất cả các khán giả một cái tiết mục mà phải nói là rất là hồi hộp, và em cũng đã chứng minh được hai cái điều, đó là em đã chứng minh được cái khả năng của mình và cũng như là những cống hiến của em cho xã hội. Cảm ơn em rất là nhiều. Thực ra thì lúc mà theo dõi em làm cái thử thách này á thì chị rất là run và cắn chặt tay vậy nè, tại vì rất là sợ và mình cảm giác là mình chỉ cần chật chân một tí xíu thôi thì cái sự thăng bằng mình sẽ mất. Rõ ràng cái sự tập trung em rất là cao. Thực sự là điều này là điều mà mọi người rất đáng học hỏi em. Ý nghĩ là cô gái này có một sức mạnh không chỉ về thể chất mà còn cả tinh thần. Bởi vì có sức mạnh tinh thần thì mới có thể vượt qua được rất cả nhiều đau đớn, sự khổ luyện ngày đêm và phải cần một sự đam mê trong đó nữa. Cái quá trình em đến với nghề thì rất là gian nan. Cái lúc đầu mà em tập luyện những cái tiết mục xiếc á, rất là nhiều cái tai nạn xảy ra. Vết thương thì nó lành rồi thôi chứ cũng không có biết là di chứng như thế nào. Cho anh hỏi tí xíu là với mỗi lần mà đặt cược cái mạng sống của mình như thế này thì họ trả em như thế nào? Tại vì anh biết là em đi diễn ở những cái nơi gọi là hội chợ, diễn ở những cái nơi mà có thể nói nó không phải là những cái sân khấu lớn, sân khấu hoành tráng. Với cái cát xê như vậy, nó có đủ để em có thể đánh đổi và đặt cược những cái sự nguy hiểm của mình để mà mình nuôi sống bản thân và sống với niềm đam mê không? Thường thì tiền cát xê thì khoảng vài trăm. Nếu như có nhiều chỗ mà mình lấy giá cao quá là người ta không có khả năng để chi trả. Nhưng mà nhiều khi cũng có khán giả tặng thưởng tiền bông hay là cái gì đó là cái tinh thần em vui hơn, và em cũng có tiền em đổ xăng. Nhưng mà cái điều đặc biệt á, em không cần tiền nhiều, em được cái tình yêu thương của khán giả khi thực hiện những tiết mục đó, được tràn vỗ tay của khán giả là niềm hạnh phúc nhất của em. Thực sự Nam Khánh cảm thấy chạnh lòng lắm. Cái mức thu nhập như thế thực sự quá thấp, nó không cân xứng với những gì mà những người như bạn Tạ Mong Manh thể hiện ra. Thường những cái người chuyển giới như em á, không có tìm được cái công việc ổn định. Như em vậy, em có một cái công việc ổn định, thực hiện những cái tiết mục như vậy, được làm vui cho mọi người, em cảm thấy rất là hạnh phúc. Cho Harry hỏi là mỗi lần em lấy cái xe máy em diễn thì bình thường cái xe máy đó em lấy từ đâu? Thường thì em thực hiện ở những cái buổi tiệc đó thì ra dắt đụng chiếc nào thì dắt chiếc đó vô thôi. Vậy hả? Anh hy vọng là em sẽ luôn giữ cái sức khỏe của mình để em có thể sống với cái niềm đam mê của mình. Xin chúc mừng em, tại vì em đã phá một cái kỷ lục. Anh không biết là những người khác có làm được hay không, nhưng mà với anh, em là người đầu tiên anh xem cái tiết mục này trên sân khấu. Và chính vì vậy với anh, đây là cái kỷ lục đầu tiên mà anh được chứng kiến. Và có thể cho anh ôm em một cái để chúc mừng em được không? Rất là tuyệt vời. Và bây giờ kết quả đặt cược của em là mấy người kia run run. Thưa quý vị, chúng tôi xin được công bố thời gian dành cho Tạ Mong Manh đó là 2 phút 13 giây. Điều đó có nghĩa là như thế nào Harry Won? Dạ, vậy là có 2 người chiến thắng trong thử thách lần thứ nhất. Đó là anh Nam Khánh và anh Tiên. Em cứ tưởng là bạn này chịu đựng được bao lâu? Ủa anh thấy đọc câu hỏi hình như là đi lên rồi đi xuống. Dạ, em có nhắc. Dạ. Cứ tưởng là chịu đựng trong bao lâu. Nhưng mà các chị hỏi em cái này là khi mà em bước xuống á, lúc đó là em hết chịu nổi rồi hay là em vẫn có thể chịu được thêm một chút nữa? Dạ khi em bước xuống là em đã đuối sức rồi. Đuối sức rồi. Bước lên cầu thang, đúng rồi. Có lẽ là với câu hỏi đầu tiên Hoàng Yến cũng đã hơi chủ quan, không đọc kỹ đề bài. Thực ra thì ban đầu Yến là nghĩ là có thể đội chiếc xe máy này chịu đựng tối đa trong vòng bao lâu. Cho nên Yến mới đưa ra con số 3 phút. Chứ còn nếu mà biết được là đi lên đi xuống trong vòng bao lâu thì chắc là mình chắc chắn 100% mình sẽ đưa ra con số khoảng 2 phút rồi. Mình còn tưởng tượng trong đầu là đi lên đi xuống rất nhiều lần cơ. Nó không sao, tại vì nhiều khi vòng đầu mình cứ như vậy đi rồi biết đâu vòng sau mình sẽ có cách để mình sử dụng những cái quyền năng của mình để cho hai anh trai đẹp trai kế bên mình phải bất ngờ và xỉu lên xỉu xuống thì sao. Thưa quý vị, với việc trả lời chính xác thì team đã có được 3 triệu nữa và tổng số tiền team đang có là 13 triệu. Xin chúc mừng team. Và anh Nam Khánh đặt cược là 2 triệu, cho nên tổng số tiền anh đang còn là 12 triệu. Xin chúc mừng. Khi đặt cược mà có đáp án đúng thì thực sự Nam Khánh rất là vui. Nam Khánh muốn rằng tổng số tiền mình có được dành cho những cái bạn diễn đó sẽ là số tiền lớn nhất mà mình có thể thắng cược được. Còn với Võ Hoàng Yến, do thưa quý vị nhiều khi sương chẳng hạn, đó là một cái chiêu mà chúng ta để đánh lừa đối thủ. Biết đâu Yến sẽ có những cái phần tăng tốc ở những vòng tiếp theo. Tạm thời Yến đang có trong tài khoản của mình là 8 triệu.
Và đến lúc này đây, xin được nhắc lại, cả 3 ngôi sao của chúng ta đang có 3 cái thẻ bài rất là quyền lực. Không biết là có người nào có muốn sử dụng cái thẻ bài này hay không? Thời gian suy nghĩ 5 giây, bắt đầu. Năm, 4, 3, 2, 1. Hết thời gian suy nghĩ. Ai cũng nhìn nhau cười thân thiện á. Có nghĩa là Tiên có muốn sử dụng cái thẻ bài quyền năng không? Không ạ. Anh Nam Khánh có muốn dùng không ạ? Anh thì anh nghĩ là dòng này ai cũng sẽ là hoa hậu và hoa vương thân thiện. Dạ. Thế còn với Võ Hoàng Yến, Phim hay chờ đến đoạn chót. xin được chúc mừng năm nay hoa hậu của chúng ta có tới 3 người cùng đồng những cái vị trí này, đó chính là Hoàng Yến, Nam Khánh và Tiên. Không sao. Như vậy thì 2 vòng tiếp theo sẽ rất là gây cấn và hồi hộp. Cảm ơn Tạ Mong Manh rất là nhiều. Và thay mặt cho chương trình này thì một lần nữa anh xin chúc cho em qua chương trình được mọi người biết đến, mình đắt show hơn, diễn nhiều hơn và các xe của mình cũng tăng lên em nhé. Để chi em có thể sống với niềm đam mê và sẽ đầu tư thêm cho nghề của mình nữa. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn em. Tương lai thì em vẫn đi diễn đến khi nào mà không còn đi nổi nữa, hoặc là không còn show diễn nữa thì thôi. Thưa quý vị, sau khi mà tài năng đầu tiên của chúng ta đã thể hiện trên sân khấu này thì Nguyên Khang thấy trời, cái cảm xúc của mình Vừa đau tim mà vừa xúc động mà vừa hay. bây giờ sẽ là một cái tài năng mà Nguyên Khang nghĩ là Harry cực kỳ thích luôn. Thật ra thì em cũng đọc sơ qua thì em rất là thích. Và bây giờ thì Harry nghĩ là quý vị khán giả đang rất là tò mò nhân vật đó là ai. Và xin mời quý vị hãy cùng nhìn màn hình để biết nhân vật đó là ai nhé. Bí hiểm như vậy ta? Tôi là Xuân Diệu, quê ở thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang. Tôi là một kỷ luật gia Guinness của Việt Nam. Thì cái kỹ năng của Xuân Diệu là bẩm sinh khoảng từ hồi 4 năm tuổi. Xuân Diệu uống nước đầy trong họng là nó chảy ra 2 con mắt. Xuân Diệu uống sữa vào lỗ mũi thì thổi ra đôi mắt á, thì cái lúc nào mà nó khỏe thì tới 3m, 3m2. Còn lúc nào hơi yếu thì nó từ 3m cho đến 2m86. Đầu tiên thì Xuân Diệu tập cái tiết mục này thì đôi mắt của Xuân Diệu thì nó hơi tốn với nó cay, nó chảy nước mắt hoài. Rồi Xuân Diệu tập viết, rồi Xuân Diệu đi diễn viết rồi nó quen. Xuân Diệu biểu diễn một ngày 3 sức thì Xuân Diệu về ngủ không được, nó cứng 2 con mắt là khoảng cỡ 4-5 giờ sáng Xuân Diệu ngủ mới được. Bây giờ thì mình không có cho nó chảy ra mắt được. Mình ngậm cứng họng thì nó chảy ra con mắt thì cỡ khoảng 2 ngày 3 ngày là mình cảm thấy mình bị sốt, cho nên mình không cho ngậm họng nữa, mà mình chỉ đổ vô lỗ mũi là mình chỉ thổi ra đôi mắt của mình thôi. Gia đình của mình thấy mình diễn cái tiết mục này thì gia đình cũng rất bất ngờ, cũng ngạc nhiên dữ lắm. Cha mẹ hỏi tại sao con làm được thì mình nói là nó bẩm sinh. Mình đi diễn nhiều thì gia đình cũng lo lắng là sợ nó tổn cho sức khỏe với tổn cho đôi mắt. Trời ơi, bơm bánh xe. Đến năm 2004 thì Xuân Diệu mới được đài VT3 công nhận lập kỷ lục Guinness của Việt Nam là Xuân Diệu thổi sữa bằng đôi mắt. Đến năm 2006 thì Xuân Diệu được trung tâm sách kỷ lục Guinness Việt Nam lập kỷ lục ở tại Đầm Sen. Cũng là năm 2006 Xuân Diệu cũng được đài VT3 mời Xuân Diệu lên lập kỷ lục thổi một cái bong bóng và 20 cây nến. Cái thành tích lớn nhất là năm 2015 thì Xuân Diệu có đại dự cho đất nước Việt Nam qua bên Bangkok, Thái Lan thì Xuân Diệu cũng đạt được giải. Tôi và Xuân Diệu, đôi mắt của tôi có thể làm những điều kỳ diệu. Hồi nãy khi mà nghe cái tên Xuân Diệu thì Nguyên Khang nói là chà, đây là tên của một nhà thơ tình rất là nổi tiếng. Nhưng mà bây giờ qua cái tài năng đó thì anh phải dùng từ là wow, thán phục. Anh sợ nhất là cái đoạn mà anh dùng cái mắt của anh để mà anh bơm cái bánh xe. Bơm cái bánh xe, trời ơi, bánh xe nó bự vậy mà bự sao như mà vậy mà làm anh được có thể làm được. Tại vì sao? Mình thổi cái bong bóng là mình đã thấy hết hơi đúng không ạ? Bây giờ thì Nguyên Khang hỏi một chút với lại 3 nhân vật khách mời. Trong 3 cái thử thách vừa rồi qua giới thiệu thì mọi người thấy ấn tượng nhất là cái phần thử thách nào của anh ấy làm? Thử thách này mà làm một cái là rụng lông mi giả chắc luôn á. Không, thổi cái là răng lông mi giả. Nếu mà dùng keo con voi dán mi thì không bao giờ bị rớt đâu. Nghĩa đâu. là thổi mạnh như vậy là có nghĩa là
một làn hơi rất mạnh không, sẽ đi qua làn lông mi giả và rớt luôn cái keo. Đó là cảm nhận đầu tiên em tưởng tượng nếu em làm được lông mi sẽ rớt ra. Tuyệt vời. Dạ. Thật ra cái này thì giống như chú đã nói là đây là bẩm sen, thì em nghĩ là đây là bẩm sen thôi, chứ người bình thường chắc không có làm được đâu nhỉ. Thổi Nhưng hơi mà bằng lỗ tai thì còn làm nhưng được. mà Ồ. nhưng mà bọn anh Khánh em nghĩ đi, ảnh mà ra được vậy tức là anh phải có một cái lỗ nào đó ngay con mắt của ảnh để nó truyền cái hơi ra, đúng không? Anh với người có kinh nghiệm về thanh nhạc như nhiều như anh nghĩ sao? Ủa, cái vụ thanh nhạc thì anh nghĩ là nó mặc dù cũng nén hơi đó, nhưng mà cái luồng hơi nó ra hướng khác chứ nó không ra hướng đó. Thường học trò của anh là lấy hơi là vô những đường nào? Thì nếu mà lấy hơi vô thì vô bình thường thôi, tức là lấy hơi bằng miệng bình thường. Vậy hay là nó mũi ra bình đường thường. nào? Còn nó ra đường nào thì anh không biết. Ôi Miễn dạ. sao là- miễn sao nó ra được âm thanh thôi. Còn Ra được âm nào thanh anh không nữa biết. Vâng, thưa quý vị, như vậy có nghĩa là để tập được cái này á, thì ngoài cái năng khiếu thì còn phải khổ luyện nữa. Đúng Cho rồi. nên cứ không phải là có cái khả năng đó là chúng ta lại có thể làm được. Và anh ấy đã được xác lập cái kỷ lục của mình. Và ngày hôm nay thì anh ấy sẽ có mặt trên sân khấu của chúng ta. Và một tràng pháo tay để chào đón anh Xuân Diệu. Xin mời. Trận này ai thắng? Trận này ai thắng? Chào anh. Đây, À, nhìn anh rất là nghệ sĩ nhỉ anh ạ. thực sự anh Diệu là anh hồi nãy trong đoạn clip là anh là quê ở đâu? Quê ở Hậu Giang á. Như vậy là anh thường hay diễn ở Hậu Giang hay là anh hay lên thành phố diễn? Mình lên thành phố 15 năm rồi. Ủa vậy là anh làm cái nghề này là khoảng chừng mấy chục năm rồi ạ? 15 năm. 15 năm rồi. tổng cộng. Vâng. Anh ơi, như vậy thì từ khi nào mà anh phát hiện ra mình có cái năng khiếu đó? Mình bẩm sinh khoảng 4 năm tuổi là mình uống nước cứng trong họng là nó chảy ra hai con mắt. À. Đến năm 2004 thì mình coi những cái chuyện lạ Guinness nước mày đó, nó làm rồi bắt đầu mình mới về mình mới luyện. Hay quá, hay quá. Anh Diệu ơi, anh có thể dùng mắt để mà có thể phun ra sữa hoặc là bơm bong bóng rồi bên bánh xe. Anh có bao giờ dùng mắt để làm một cái công việc nào khác hay không? Mình có dùng mắt để vẽ tranh. Wow, dùng mắt vẽ tranh. Ủa dùng mắt vẽ tranh là em chưa bao giờ nghe ở đâu luôn á, em chưa bao giờ nghe luôn á. Thế thì anh đã vẽ nhân vật nào? Mình vẽ Sơn Tùng MTV. Ồ, như vậy là để vẽ cái bức tranh đó thì anh đã phải nghiên cứu cái bức tranh đó như thế nào? Mình sẽ nghiên cứu cũng hơi lâu, khoảng 3-4 ngày. Mình mới thể hiện được cái bức tranh của Sơn Tùng Dạ. MTV. Như vậy nếu như mà bây giờ em đưa một cái đề bài hơi là khó cho anh, là bây giờ em sẽ chọn một cái người nào đó ở trong trường quay của chúng ta để nhờ anh vẽ lại cái người đó, rồi sẽ là cái thử thách dành cho anh. Rồi có dám đặt cược với Dễ em? em đi anh. Dễ em đi anh. Đây. Người phụ nữ duy nhất còn là dễ em đi anh. Thôi vẽ em đi anh ơi, vẽ em đi, Đấy, em là bây giờ MC vẽ con này được không? Đấy. Vẽ con này được không anh? Hết xuôi. Thôi xui. Nhưng mà anh ơi, bây giờ nè, với cô Harry Won mà anh vẽ bằng mắt như vậy á, thì anh có cần là phải có một cái ảnh mẫu không? Hay là anh để cho cổ đứng, anh nhìn vào cổ anh vẽ? Mình cũng phải dòm cái ảnh mẫu. Dòm cái ảnh mẫu, À. sau đó anh vẽ lại. Mình dòm ảnh mẫu với đối diện với cái người sự thật. Rồi mình sẽ vẽ lại. Wow, bình thường anh vẽ Sơn Tùng MTV là anh phải ngẫm nghĩ, anh suy nghĩ mất 3-4 ngày. Mà nếu như mà vẽ Harry Won mà bây giờ anh mất 3-4 ngày thì chắc là khó. Ồ đúng Tôi- rồi. Khang nghĩ là chắc là anh sẽ phải phá một cái kỷ lục nào đó về thời gian, đúng không ạ? Bây giờ thưa quý vị, gia đình em đã len lén vào nhà của gia đình Harry Won để mà chôm một cái bức ảnh của Harry Won. Có luôn đó. Cái gì vậy anh? Dễ sợ lắm, gia đình nhà anh Trời. lục lọi dữ lắm. Ghê Lấy vậy? trong cái cuốn album nhà em ra một bức hình của em. Trời À. ơi, hình gì đây? Đừng có hình xấu nha. Nguyên Khang có nghề mới. Có nghề mới, nghề đột nhập nhà. Và ngay bây giờ sẽ là lúc mà anh sẽ bước vào trong để chuẩn bị cho cái phần thi tài năng của mình. Một tràng pháo tay thật lớn cho anh Xuân Diệu. Thưa quý vị, có lẽ là Harry Won lúc này đang rất lo lắng. Em đang lo lắng muốn Không chết biết- nè. Không biết là phải là ảnh lúc Harry Won mới lọt lòng hay không, Dạ. hay là ảnh lúc mà Harry Won đang Lúc mọc tròn tròn mũm mĩm. yên tâm đi, anh chọn ảnh cho em là phải bao đẹp, À vậy hả anh? bao đẹp, bao tươi. Mọi người nghĩ xem coi là cái thử thách mà vẽ bằng mắt á, trong đời thường á, mọi người đã bao giờ thấy một ai nào đó mà dùng một cái bộ phận nào đó trên cơ thể của mình để vẽ chưa? Miệng, em thấy miệng. Thấy miệng Có. rồi, Miệng thấy đúng thấy không? con chân rồi. Chân, đúng Chân rồi. đúng không? Rồi còn có Anh đã Nó từng kẹp thấy được có là được. người, một cái vị giáo sư, tiến sĩ về vật lý lượng tử á, ông không có nhớ tên, thì ông điều khiển máy tính bằng con mắt của ổng. Tại vì ông liệt hết luôn rồi, ông liệt hết nguyên người, ông chỉ có ngoài cái đầu chớp mắt vậy thôi mà cái máy tính nó làm việc theo ý của ổng. có nghĩa là họ có nhiều cái cách để vẽ khác nhau, nhưng mà vẽ bằng mắt thì mọi người đã bao giờ thấy chưa? Chưa, chắc chắn là chưa.
Vẽ bằng con mắt là chưa thấy. Mà em bây giờ em đến giờ này vẫn chưa hình dung ra được là vẽ bằng mắt là vẽ kiểu gì á. Anh đoán là sẽ là giống như anh Diệu là anh có khả năng phun sữa ra, thì bây giờ là phun màu ra. Đang đoán là gì? Anh ơi, nhưng mà cái phun của nó là nó sẽ rất khó để thành hình của bức tranh. Đúng rồi. Chính xác là vì nó không thể nào giống như mình cầm viết mình vẽ vậy thôi. Thì là mình chấm vô cái điểm đó, mình chấm vô điểm đó sẽ Nhiều thành một khi cái nó điểm. là tranh biếm họa về Harry Potter không chừng. Tại vì anh phun à. Chiều tượng. Em tưởng tượng Tranh của chiều người tượng. nhìn Dạ. Harry Potter mà Dạ. giống như hồi xưa em coi Tuổi Trẻ Cười á, là nó ra thành tranh biếm họa luôn chứ không phải là tranh nữa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón phần thử thách tài năng của anh Xuân Diệu. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Thưa quý vị, xin được giới thiệu với quý vị nàng thơ của anh Xuân Diệu. Cô ấy đang ngước mắt về góc 90 độ để nhìn xa xa trong lúc được nhiếp ảnh gia chụp ảnh. Lúc này là em đang nhìn cái gì đây là Harry? Chắc là em nhìn đồ ăn anh ơi. Không, anh nghĩ là em đang nhìn cái giỏ sách ở đằng kia trong lúc mà nhiếp ảnh gia đang chụp ảnh, đúng không? Có, cái này cái đang lừa Maxine phải không? Bây giờ, thưa quý vị, gia đình nhà em trân trọng giới thiệu quý vị đạo cụ của anh Xuân Diệu. Đầu tiên, cái ly này em đoán chừng đây là đi cà phê phải không anh? Đúng rồi. Đi cà phê. Và có một số cái hộp chì màu khác nhau. Có cái này thì Nguyên Khang hơi tò mò, cái này có phải máy sấy tóc không anh? Đúng rồi. Vị nhân Xuân Diệu đã từng dùng mắt vẽ bức tranh về nam ca sĩ nổi tiếng Sơn Tùng MTV. Nhưng anh phải có thời gian nghiên cứu rất kỹ và mất nửa ngày để hoàn thành bức tranh tuyệt phẩm đó. Hôm nay đến với chương trình Kèo này ai thắng với một bức ảnh của chính MC chương trình, ca sĩ Ha Trương Quân, được cho ngay tại trường quay và bắt buộc anh phải thực hiện trong một thời gian nhất định. Thì liệu Xuân Diệu có đủ tự tin và bản lĩnh để hoàn thành thử thách này hay không? Rồi, xin mời Harry Won sẽ đưa ra câu hỏi. Dạ. Xuân Diệu có thể dùng mắt vẽ MC Harion trong bao lâu? Đáp án A 6 phút, đáp án B 10 phút, đáp án C 14 phút. Thời gian dành cho 3 ngôi sao của chúng ta sẽ đưa ra sự lựa chọn của mình cũng như đặt cược số tiền. Thời gian 30 giây bắt đầu. Anh Khang ơi, em thấy cái này căng quá anh Khang ơi. Vẽ bằng tay 9 phút, 10 phút, 11 phút cũng đã rất là mệt mỏi rồi, mà vẽ bằng mắt thì làm sao mà kịp. Năm, 4, 3, 2, 1. Quý vị, ngay bây giờ sẽ là kết quả của chúng tôi. Xin mời. Khiến anh Tim sở hữu là 13 triệu đồng. Dự đoán của anh Tim là đáp án B. Lại là chọn cái phương án an toàn nhất và đặt cược số tiền bao nhiêu? 3 triệu. Ôi sao lại là một số tiền rất là giản dị vậy anh? Anh nghĩ là số 3 đang đem lại may mắn cho anh. Dạ. Ví dụ như là có thắng thì mừng thôi, còn nếu mà thua thì mình Bồi vốn. bồi vốn. Tim Số ơi, hai dành Tim ơi, 3 triệu, đúng không? mình đang là đại gia nhất trong số 3 nhà đó Tim. Không, chỉ hơn anh Khánh có 1 triệu thôi à. Nhưng mà hơn người còn lại tới 5 triệu Đúng lận. rồi. Bớt kích nha. Đó, chúng tôi rất là đoàn kết. Bớt kích nha MC Thưa quý Nguyên vị, Khang. đại gia phải biết cách chơi. Người ta đặt, người ta phải đặt nhiều nhiều chút, liều ăn nhiều. Nhưng mà tại vì mình còn chưa biết được cái thử thách này anh nó làm bằng cách nào, nên đang rất là hoang mang, nên thôi mình cứ chọn cái cách Trân trọng giới thiệu cho quý vị biết là 13 triệu có nghĩa là đặt không quá 50%, có nghĩa là team có thể đặt tới 6,5 triệu. Nhưng mà team rất là tiết kiệm, team chỉ đặt có 3 triệu thôi. 3 triệu thôi, còn lại thì tiền để dành ăn Không Tết. mà Qua điều Tim này ơi. có thể nhìn thấy được Nguyên Khang rất sân si, nhanh Tim thì không. Đúng. Không thưa quý vị, Mà- Khang chỉ muốn là cái người mà người ta nhận được cái giải thưởng, người ta có cơ hội trúng nhiều hơn. Đúng rồi. Đúng không? Nhưng mà lỡ Yeah. mất một cái thì sao? Đó. Lỡ thua một cái thì tội nghiệp của Nhưng mà người vẫn ta chưa đúng đến không? 30 thì chưa phải là Tết nha. Ok, rồi nhất trí. Nhưng mà tại sao Tim nghĩ là thời gian nó là 10 phút mà không phải là nghĩ nhanh hơn? Thực sự là mình cũng là người biết vẽ, mình vẽ một bức tranh cũng khá là lâu. 10 phút là cho an toàn đó. Rồi, mời người đẹp tiếp theo. Võ Hoàng Yến hiện đang sở hữu 8 triệu đồng và dự đoán của Hoàng Yến là đáp án B, cũng y như anh Tim, và số tiền đặt cược là nhiêu?
chơi lớn. Có phải là Em 3 hèn triệu? á. Ô, 3 triệu luôn. Yến chơi lớn. Ê. Thưa quý vị, Chơi lớn xin được rồi. thông báo gia đình nhà em, Ủa, Võ Hoàng Yến đã đầu tư nhiều hơn. Ê. Yến ơi, cái mà anh mong đợi Yến là đặt 4 triệu luôn. Mình Nữa. giặt nhẹ hai nhà kế bên luôn. Cái dòng mấy người ở ngoài là hay to mờ mạnh miệng lắm nè. Thôi, Thực ra chúng như ta hãy vậy là- tỉnh táo. Đúng rồi, như vậy Lúc là này đã lúc chơi mà lớn lúc- rồi. lúc nãy Chính Yến xác. thua thì Nguyên Khang đứng đâu? Không thấy đâu luôn. Đúng rồi. Trốn luôn. Không, thật ra trong lòng của Khang rất động viên Yến. Tại Yến là người đẹp giữa và các anh thi mà đúng không? Rất là động viên Yến. Thôi 3 triệu là được rồi. 3 triệu, ok, là được rồi. Cũng vui rồi. Thành viên thứ ba anh Nam Khánh. Dạ, anh Nam Khánh đang sở hữu 12 triệu và dự đoán của anh Nam Khánh là đáp án C. Và số tiền đặt cược là 3 3 triệu. triệu. Thưa quý vị, đáp án C là 14 phút. Lý do vì sao anh lại nghĩ là lâu hơn những người khác? Anh không nghĩ là lâu hơn hay mau hơn, nhưng mà tại vì anh đã từng ngồi vẽ thử rồi thì anh thấy phải cỡ khoảng thời gian đó may ra mới ra được một cái hình thái của không, bức cái tranh. này thì đúng. Rồi, đúng rồi. Cái này thì đúng, em thấy bình thường là vẽ chân dung con người á là bình thường là mất 15 phút. Em thấy mất 15 phút là chuyện Mà rất hồi bình nãy thường. anh thấy cái bức hình đó hình như nó còn có màu sắc nữa. Đúng đâm ra rồi anh ơi. anh nghĩ là sợ sẽ còn lâu hơn nữa. Ông xin được trân trọng giới thiệu thêm cho anh là anh ấy không có vẽ cái màu hết. Anh chỉ vẽ duy nhất bằng cái cà phê này thôi. Ồ, thôi giờ thôi để mấy cái bút Dạ. màu ra chi vậy? Dạ, Theo rồi, kinh đúng rồi. nghiệm đi quay game show của em thì biên tập thường cũng hay lừa lắm á anh. Kiểu mà đưa ra xong rồi làm cho mình hoang mang á. Tại vì anh thấy hộp màu nhiều quá Thì rồi đó. anh đang ngưỡng. Đó biên tưởng tập tượng để là bài ra có cho màu nhiều ra, á. đúng Cho không? nên mình suy nghĩ rất Hóa ra là nhiều. làm màu Thì thôi. đó làm màu đó. Là anh coi chừng thấy không? Biên Cục tập vẽ nhà bằng em cà phê được cái thôi. chuẩn bị rất kỹ lưỡng để đánh lạc hướng mọi Quay game người. show bị Hồi nãy lừa là rất tưởng để ly cà phê là để anh đỡ buồn ngủ á. Bây giờ xin mời ba người của chúng ta cùng bước lên gần đây và xin mời Harry Won luôn để chúng ta chứng kiến cái khả năng vẽ tranh bằng mắt của anh ấy bằng cà phê. Dạ, Wow, để em sẽ vô coi xem nè. trực tiếp luôn. Anh Khánh đừng uống luôn nha. Để xem em nơi ai thắng. Thưa quý vị, phần thi vẽ tranh bằng mắt với chân dung của MC Harry Won. 3, 2, 1, bắt bắt đầu. đầu. Ôi ôi ôi, cái gì vậy? Ôi. Ủa, Anh đổ uống vô cà đâu? phê, anh uống cà phê vô người. Uống cà phê, uống cà phê. Mũi. Muối. Khi mà Hoàng Yến đứng rất là cận và nhìn thấy anh để cà phê vào mũi và bắt đầu nén lại, Hay từ ta. lúc đó mình cảm thấy khó chịu rồi. Tại vì ngay cả bản thân của mình tưởng tượng là khi uống nước mình bị sặc á thì cảm giác sặc nó khó chịu đến chừng nào. Đằng này mình phải đổ nước vào đường mũi của mình, tưởng tượng giống như mình đi bơi mà mình mở mắt trùm trùm rồi, nó rất là khó chịu. Và những cái tia nước từ trong mắt bắn ra ngoài như vậy thì không biết cảm giác của anh như thế nào, nhưng mà mình cảm thấy rất là sót. Phải tốn khoảng 20 mấy giây để anh ngập nước lên mắt. Anh bơm công suất lên. Ngoài cái chuyện là đau con mắt rồi, cái áp lực hơi nó dồn lên con mắt làm cho con mắt mình cảm giác rất căng, rất tức. Nếu như không có sự luyện tập thường xuyên, rõ ràng mình sẽ đau mắt rất là nhiều. Cái nhãn áp của con mắt nó sẽ tăng lên rất là nhiều, nó làm cho con mắt nó căng lên thì gây nhức đầu, nhức mắt rất là đau đớn chứ không phải là đau đớn. Wow. Cảm giác nó rất là lạ lùng vì mình chưa bao giờ nghĩ là đi mắt bắn ra được nước mà vẽ tranh như vậy, nên là mình cảm thấy rất là cái khả năng của anh này. Ôi, em thấy cái này nó cực quá. Thưa quý vị, sau khi mà phun xong thì phải sấy cho nó khô để nó thấm vào trong cái vẽ. Bây giờ đợt 2 nữa. Đây là vẽ chân dung của Harry Won thôi, chứ vẽ chân dung anh chắc là 16, 17. Tại cái mặt anh to nhiều chi tiết tốn nhiệt rất Không biết sao cho cà phê nó rất là đắng. Chị em không biết là vô trong mũi sao rồi thế nó phun lên và cái mắt của mình có được không? Bơi rồi mình sặc nước là mình khó chịu. Đúng rồi, sặc nó còn đã khó chịu. Bơi mà nước là lỗ mũi là làm Tiếp tục đợt 2. hay là uống nước mà bị sặc á là Ừ. cảm giác khó đi diễn. Mà nhìn cái này Mà đây là cà uống nước phê bằng mũi nữa. luôn đó, cảm giác bị sặc đúng không? Nó là bị sặc á.
Không, nếu mà không nhìn thấy tận mắt là không có tưởng tượng được luôn á. Không dám nhìn luôn. Trách. Đúng là không dám nhìn kìa. Trời ơi. Ôi. Ui. 4 phút đã trôi qua. Ôi. Đau không ta? Không biết cảm giác có đau hay có sốn rồi. Đắng. Mắt sao đắng? Mắt sao cảm giác đắng được? Mắt đâu có lượng, đâu có bị giá đâu. Vô lỗ mũi là bị sặc đúng không? Bị sặc xong rồi lên mắt là sẽ cảm bị sốn. Ui, 5 phút rồi. Mà cũng may mắn là mọi người không ai chọn phương án đáp án 1 là 6 phút. Tim hoàn toàn nghĩ là mình sẽ chiến thắng trong thử thách này. Vì khi mà mình xem cái cách của anh Xuân Diệu vẽ thì Tim nghĩ là lần thứ 2 đã xong rồi, nhưng mà anh ấy muốn chắc chắn nên là anh ấy làm thêm một lần nữa thôi. Nhưng mà Tim biết chắc chắn là anh ấy sẽ làm không vượt quá 10 phút. Cái này muốn làm là phải làm cái vền. Thưa quý vị, thời gian của chúng ta hiện giờ là 5 phút 36 giây. Và anh ấy đang hoàn thành được bức tranh của mình khoảng 1/3. Ui, nếu vậy là có thể là anh Nam Khánh là lần này là có thể là trúng đó. Dạ, tại vì bây giờ mới vẽ được hơn 1/3. 1/3 xíu thôi. Anh là 14 phút. Sao? Có nghĩa là kiểu giống như là họ tô đen hết nguyên cái bức tranh đó, xong họ tháo ra, họ tháo cái miếng đó ra thì thành hình, hiểu không? Họ mở cái miếng màu trắng này. Thời gian của chúng ta là 6 phút 53 giây. Lần thứ 3 thực hiện. Bức vẽ đã bắt đầu trở nên đậm đà hơn quý vị. Bắt đầu đã nhìn thấy được tóc của Harry Won rồi. Đây đây mùi cũng rất là đậm đà nha, mùi cà phê tràn đầy. Thời gian của chúng ta là 7 phút 35 giây. Vẽ tranh mà lần đầu tiên thấy mùi nó thơm đúng không? Dạ, mùi cà Mùi cà phê. phê, mùi cà phê không? Giống như cảm giác là em đến cái chỗ quán cà phê vậy á. Không, thật ra là sau này mình có thể làm nhiều loại. Ví dụ như là mình dùng vẽ tranh bằng trà sữa nè, Trà Xong sữa rồi. được không? sinh tố, ép nước ép trái cây. mà Bởi vì đã Anh xong lấy rồi. cái ống rồi Anh lấy kìa. ra rồi. Anh lấy ra rồi. Xong rồi đó. Xong rồi. Bắt đầu. Không, dừng lại. Đồng hồ đã dừng lại, thưa quý vị. 8 phút 52 giây. Và bây giờ hình ảnh của Harry Won là như thế nào? Wow! Wow. Đây. Thưa quý vị, cái vệt mà quý vị nhìn đen đen đó chính là cái lỗ tai của Harry Won đó thưa quý vị ạ. Dạ, cho Harry hỏi là khi mà anh hít cái cà phê bằng mũi xong thì phát ra bằng cái mắt của mình nó có cái khó khăn gì không anh? Đầu tiên thì mình đổ vô thì nó gắt cái lỗ mũi, thì nước mắt nó sẽ chảy ra liền. Nếu mà mình cầm không được là nó bị sặc. Mình phải ném hơi cho nó thật chặt, nó không bị sặc. Dạ. Anh cho em hỏi là có phải là cái mũi của anh nó là một cái máy bơm không? Tại vì sao để đẩy lên được con mắt á thì chúng ta phải làm sao đẩy cho cái lượng nước nó chảy ngược lên trên. Thế thì như vậy anh làm như thế nào mà anh đẩy được nó lên? Bởi vì Xuân Diệu có 2 đường bẩm sinh lên đôi mắt á, thì mình ngậm lại rồi mình lấy cái lực của mình sẽ tống lên đôi mắt của mình. Cái lực đó là cái lực anh lấy từ bụng
cái hơi bụng anh đã đẩy lên hay là từ hơi miệng anh đẩy lên? Từ hơi bụng đẩy lên. Mà Ồ. mình sẽ nén lên, mà nếu mà mình nén á, thì nén nó vừa phải thôi. Mình sẽ biết cầm chế nó. Nếu mà mình nén quá sức thì nó chóng mặt, nó sẽ quỵ tại chỗ liền. Mình ngậm họng hơi cứng á, thì nó chảy ra hai con mắt. Thì mình cũng hơi lo sợ, không biết là mình cái bệnh gì đây. Thì mình cũng giấu, không có dám nói cho cha mẹ là hoặc người thân gì để nghe. Lúc mà mình đi lên đài VT3 mình lập kỷ lục Guinness Việt Nam á, thì mình chưa có cho gia đình hay nữa. Cho đến mình về tới quê nhà thì 12 giờ khuya thì mình nói cha mẹ mấy hay. Cha mẹ mấy ngỡ ngàng, mấy giật mình. Bố mẹ hỏi là mày có bệnh gì trong mình hay không? Thì nói là chắc có lẽ là con bẩm sinh chứ con không có bệnh gì trong mình hết trơn á. Anh ơi, như vậy thì tại sao để tránh trường hợp anh bị khó chịu ngay mũi anh không uống bằng miệng? Bởi vì bằng miệng mình đẩy lên mắt cũng vẫn được, mà mình sợ nước miếng nó hư cái đôi mắt của mình. Cho nên mình mới đổ vô lỗ mũi. Vậy thì anh ơi cho em hỏi là ngoài cà phê rồi nước lọc á, thì anh có làm bằng những cái nước khác lần nào chưa ạ? Thì những cái màu nào thì Xuân Diệu cũng vẽ cũng được hết, chứ không màu là đặc biệt màu gì Xuân Diệu vẽ cũng Hồi được. nãy tụi em có nói đùa là nếu ví dụ như là anh làm nước sinh tố thì anh Nước có ép này đẩy nọ được đó. không? Ví dụ nước ép anh làm đẩy được không anh? Nước ép á, thì nước sinh tố hoặc màu gì mình phải lọc cho nó hết cặn. Mình chỉ lấy nước thôi. Mình Vậy là lấy anh nước. vẫn làm được. Mình làm được. Kiểu giống như là mình làm trà sữa nhưng mình phải lọc trân châu đi thì nó mới đẩy lên được, chứ nếu không mà có trân châu là đẩy không được, nghẹt lại đó. Ủa mà anh ơi cho em hỏi là nếu như nước cam đi nó chua, nó sẽ chua thì anh có bị sao không? Nước cam á, thì nó chua thì mình để khoảng chừng 5 phút 10 phút Dạ. cho nó bay cái mùi chua, cho nó bay, đừng cho nó gắt. Là mình sẽ đổ vô, mình sẽ vẽ tranh được. Thì năm 2018 thì Xuân Diệu có ra tiết mục vẽ tranh cho đất nước Việt Nam bằng cà phê, là Xuân Diệu có đấu giá là 10 mấy bức đấu giá để từ thiện. Hay quá, thưa quý vị. Trân trọng giới thiệu đến quý vị, đây là một bức tranh mà cái hay của cái bức tranh này là đúng là sau khi vẽ xong á thì nó có cái mùi cà phê, cho nên khi mà quý vị trưng cái bức tranh trong nhà, quý vị sẽ thấy nó có nhiều cái mùi vị toát ra làm cho chúng ta rất là sảng khoái. Như vậy từ đây khi nhìn Harry Won thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là tươi tỉnh, là tại vì cái vị cà phê. Nếu như quý vị muốn Harry Won của chúng ta theo vị cappuccino thì quý vị uống cappuccino. Quý vị muốn Harry Won theo kiểu Robusta thì quý vị uống cà phê Robusta. Hay là thậm chí quý vị muốn có mùi thơm hơn kiểu cứt chồn thì quý vị uống cà phê cứt chồn. Thì như vậy quý vị sẽ có được cái mùi như thế. Nói chung là cái gì cũng được hết và cái gì cũng có hết thưa quý vị. Quá ấn tượng, Dạ. rất là ấn tượng. Anh ơi, cái bức tranh này anh có dự định sẽ đấu giá không anh? Bức tranh này nếu mà Harry Won sức thì tôi lấy lại cho Harry Won là chỉ nhỏ nhẹ thôi, là cái giá 5 triệu. Còn mà nếu mà tôi mang về nhà để tôi ký tên và tôi đóng khung thì tôi đấu giá cái bức tranh này á thì nó hên xui thấp nhất á là cỡ khoảng 7-80. Trời ơi, dữ vậy. Và số Nếu tiền mà đó anh sẽ làm gì anh? Số tiền đó thì Xuân Diệu cũng từ thiện. Có một cái bức tranh đó là mình ấn tượng nhất là vẽ nó rất lâu, nó tới 9 ngày mới rồi xong một cái bức tranh. Thì cái bức tranh đó nó tỉ mỉ từ ly từ chút. Mình đấu giá là cái bức tranh đó là 187 triệu. Mình mở được 10 mấy cuộc đấu giá rồi. Còn mình bán thì cũng được 10 mấy bức rồi. Mà Việt Nam thì mua 9 bức, còn nước ngoài thì mua tới 18 bức rồi. Anh ơi cho em hỏi cái làm em thắc mắc thôi, dụng màu xanh dương anh dụng gì vẽ? Màu xanh dương á, Dạ. thì mình đi ra chợ á, mình mua những cái màu mà màu xanh ăn dương được đúng không? Những cái màu mà mình để mình màu pha. xanh dương mà người ta pha để người ta làm cơm nếp á. Anh ơi, nhưng mà dạ cho em hỏi là thường nếu ví dụ như những bức tranh mà anh vẽ như vậy anh từ thiện thì anh gửi đến những cái địa chỉ nào? Và có cái đội từ thiện, thí dụ mà các từ thiện về miền Trung thì mời Xuân Diệu đến diễn, rồi Xuân Diệu sẽ lấy cái số tiền để đấu giá bức tranh đó thì Xuân Diệu đưa cho ban tổ chức, rồi tới chừng mà ban tổ chức á, trao tiền cho người ta thì có mời Xuân Diệu đi. Nếu mà Xuân Diệu kẹt show thì Xuân Diệu cho người quản lý đi theo. Dạ. Vẽ tranh bằng đôi mắt thì sau này mình không có biết là bị di chứng gì hay không, mà bây giờ thì chưa có phát hiện ra cái gì hết. Như vậy thì ngày hôm nay với cái bức tranh này thì không biết là ý của Harry Won thế nào? Nói chung là vậy nè, em thì một người rất là thích cà phê nữa. Mà em thấy cái hình chân dung em vậy thì em lần đầu tiên em thấy, nên tất nhiên là em sẽ lấy luôn. Anh lại có một ý như thế này, anh rất là muốn là sẽ mua lại cái bức tranh này để mà góp cái số tiền đó vô từ thiện.
và cũng như là gửi tặng cho Harry Won. Em xin phép là tại vì hôm nay em thấy anh diễn cái việc vẽ tranh này em rất là xúc động. Tại vì khi mà nhìn anh phóng những cái tia nước ra là em biết anh rất là cay của cái vị cà phê đó. Khi mà nghe anh nói như vậy thì em xin phép là gửi lại anh 5 triệu. Còn bây giờ thì cái bức tranh này là đã thuộc về Harry Won rồi, và Harry Won có thể dùng nó để đấu giá, để gây quỹ được cái số tiền nhiều hơn hay như thế nào đó thì tùy ý của Harry Trời Won. ơi, vậy là anh sẽ đóng góp vậy để tặng cho em cái này. Và em sẽ dùng cái bức Em sẽ tranh dùng cái này xong em để sẽ dùng cho những cái hoạt động từ thiện có Dạ. chữ ký của anh ấy. Và Dạ. nếu bức này em bán được 70-80 triệu dùng đó Dạ, để cái dạ. hoạt động nhiều hơn thì đó là quyền của em. Trời ơi, cảm ơn anh. Dạ và Xuân Diệu ra mà có tác phẩm nào để đấu giá từ thiện là người đó cứ yên lòng. Chỉ có tác phẩm là duy nhất, là độc nhất vô vậy đất nước Việt Nam. Như bây giờ những cái người khác kêu Xuân Diệu vẽ tấm hình giống Harry Won thì Xuân Diệu không bao giờ vẽ. Chỉ Dạ. một tấm là duy nhất, độc nhất thôi. Một Dạ. tấm duy nhất. Cái bản quyền của nó thôi. Cũng xin cảm ơn anh, bởi vì em biết là để luyện được cái nội công thâm hậu như thế này thì chắc chắn là anh cũng đã phải vất vả rất là nhiều. Và xin cảm ơn anh về một món quà ý nghĩa mà anh đã gửi đến cho chương trình. Xin cảm ơn anh rất là nhiều. Dạ. anh Khang ơi, vậy thì bây giờ em có một cái ý kiến là như vậy thì em cũng sẽ đóng góp luôn, là bây giờ là hai người mỗi người 2,5 triệu và mình có chữ ký ở dưới đây và anh cũng ký thêm, xong rồi thì anh đấu giá lại có được không ạ? Cũng vẫn được. Dạ em nghĩ là làm như vậy thì có thể là Như vậy nhiều hai người anh em mình thích chung hơn. tay. Dạ, hai người Thưa quý chung vị, tay. như vậy là chúng tôi xin quyết định là sẽ gửi lại cái bức tranh này để cho anh Xuân Diệu sẽ ký tên và lồng lên bức khung để anh ấy có thể đấu giá với mức giá cao hơn. Còn hai anh em của chúng tôi thì mỗi người góp một chút ít để cùng với anh chia sẻ, được không ạ? Xin cảm ơn anh rất là nhiều. Dạ. Dạ. Năm 2020 này thì Xuân Diệu sẽ kêu gọi các nhà đầu tư mạnh thường quân tiếp sức với Xuân Diệu là lập một cái quán cà phê để Xuân Diệu vừa bán cà phê, vừa bán chanh, vừa để đấu giá từ thiện và kéo khách du lịch về. Xin phép mời luôn cả ba vị khách mời của chúng ta là siêu mẫu Á hậu Võ Hoàng Yến, diễn viên ca sĩ Tim và ca sĩ Nam Khánh. Chúng ta sẽ cùng với lại anh Xuân Diệu ký vào trong cái bức tranh này để anh có thể đấu giá cái bức tranh này. Xin mời anh ạ. Xin Xong mời siêu mẫu Hoàng Yến. Trời ơi, như phượng múa rồng bay. Đó là một cái niềm vinh dự đối với Nam Khánh. Mình được ký tên ở trong một cái tác phẩm độc nhất vô nhị, và quan trọng nhất là cái ý nghĩa của bức tranh đó là từ thiện để có thể thêm được những số tiền nhiều hơn nữa cho những mảnh đời bất hạnh. Đó là một cái việc làm đáng tự hào. Trời ơi, như thác nước bay. Ủa sao càng lúc càng to ra hay sao á? Cho em cái luôn nha. Em ký bên đây được không anh? Bên đây hết chỗ rồi. Dạ. Rồi, xong rồi. Rồi, thưa quý vị, xin phép giới thiệu đến quý vị. Đây là bức tranh có nhiều chữ ký của các nghệ sĩ và là một bức tranh độc nhất vô nhị, không có bức thứ hai đâu à. Và xin phép được trao lại cái bức tranh này cho anh Xuân Diệu để anh đấu giá cho những cái hoạt động thiện nguyện của mình. Còn hai tụi em cũng xin được đóng góp một chút để coi như là cảm ơn anh về những hoạt động rất là ý nghĩa của anh. Và bây giờ quay trở lại với việc công bố. Thưa quý vị, có hai người đã có đáp án B, đó chính là Tim và Võ Hoàng Yến. Như vậy Tim sẽ có được 16 triệu đồng và Võ Hoàng Yến có được 11 triệu đồng. Anh Nam Khánh bị trừ 3 triệu cho nên tổng cộng là 9 triệu đồng. Bây giờ chúng ta sẽ có thời gian 5 giây để đưa ra quyết định của mình là có sử dụng cái quyền năng của mình hay không. Mỗi một người đều có một cái thẻ bài quyền năng, và đây là lúc mà quý vị có thể phát huy cái thẻ bài của mình. 5 giây suy nghĩ bắt đầu. Hồi hộp quá. Cái bài mình là cái gì luôn? Ủa mà thẻ bài mình là gì Không, cái quên? bài mình là gì quên rồi, không nhớ luôn đó. Không Làm nhớ nội vốn dung cho là quý gì vị, luôn đó. làm vốn để đợt sau chơi còn.
biết được là mình sẽ kiếm được bao nhiêu dành cho những tài năng xuất sắc của chương trình. Sử dụng được chỉ duy nhất một lần Đây là lúc nhá. mà phải suy nghĩ đây. Đây là chiến thuật. cái này cũng khó nha, ví dụ mình không sử dụng mà người ta sử dụng, người ta làm Đúng cho mình rồi. mất hết tiền luôn. Đúng. 5 4 3 2 1. Hết giờ. Thưa quý vị, ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng xem coi quyết định có sử dụng quyền năng của ba người hay không. 1 2 3, xin mời. Sao nhìn nguy hiểm quá vậy? Và quyết định của chúng ta đó chính là Chính là Thàn. Thưa quý vị, anh Nam Khánh đã quyết định dùng cái quyền năng của mình. wow, chúc mừng anh nha. Em có để ý chỉ mắt của Phạm Hoàng Yến với team có vẻ có phần lo lắng không? Lo Rất chứ. là lo lắng luôn á. Và người lo Tại vì lắng, mình nhiều tiền quá mà. người lo lắng nhất ở đây có lẽ cái chính là đại gia Tim. Đúng rồi đó. Và em không biết là cái quyền năng đó là quyền năng gì. Và bây giờ Heidi sẽ xin giới thiệu. Quyền năng của anh Nam Khánh đang giữ là đo ván, làm mất 50% số tiền hiện có của một trong hai đối thủ còn lại. Vậy thì thật ra thì biết là dùng cho ai rồi. Chưa biết đâu. Chưa biết Chưa biết mà. Anh Chưa Khánh. biết. Cái gì vậy? Anh Thôi. nhớ cái ngày đó không? Cái ngày mà hai anh em mình đi uống cà phê chung không? vậy Ngày nào vậy? Cái ngày đó. Ngày đó hả? Uống cà phê gì vậy? Anh có muốn em block Facebook anh không? Tôi kỳ vậy? Lớn rồi mà, chứ ít vậy. Thực Bây giờ ai lóc vậy đó hả? Bây giờ Để em mình hỏi anh dùng, Khánh nè. Bây giờ ở đây có hai người. Một người là 16 triệu, một người là 11 triệu. Thì cũng đều là số tiền cao cả. Bây giờ anh cho em biết coi anh sẽ lựa chọn ai sẽ là người mà anh sử dụng cái quyền đo ván này. Anh vẫn đang suy tính là bởi vì rõ ràng mình đang có số điểm thấp nhất. Dạ. Mình đang đứng bét. Đúng. Bây giờ phải làm sao mà leo lên. Đúng. Đúng à? Bây giờ nếu như mình trừ của 16 triệu đi, 50%, thì bạn ấy còn lại là 8 triệu. 8 Thua mình thôi, đúng không? Thua, dạ, Đúng đúng rồi, rồi. nhưng mà mình vẫn thua cái 11 triệu. Nha. Dạ. Khó ha. Nhà anh còn có quận 10 không? Cái gì Còn vậy? nhà em nữa. Để em qua em chở anh đi uống cà phê. Nếu như mà team mất đi 16 triệu chỉ còn 8 triệu thì khoảng cách giữa anh với team là 1 triệu. Và khoảng cách giữa anh với người đứng đầu là 2 triệu. Đúng rồi. Còn nếu như anh giảm đi của Võ Hoàng Yến thì cô ấy chỉ còn có 5,5 triệu. Và khoảng cách giữa anh với cô ấy là 3,5 triệu. Nhưng khoảng cách của anh với Nhưng anh mà Tim khoảng cách tới của anh với team tới 7 là triệu năm- lận. Là 7 triệu. Rồi đính À. sai rồi. Cho nên anh sẽ phải suy nghĩ thật Có là một kỹ. bài toán Nếu quá 7 dễ triệu. luôn á anh. 7 triệu lần á. Anh mà đi Anh- chừng em là anh có vấn đề Thiệt luôn đó. á hả? Em vất vả lắm. Anh thấy là em tiết kiệm không? Mỗi lần em chơi có 3 triệu à. Vấn đề là anh đã khích kéo người khác xuống chết chung với anh. Và thưa quý vị, quyết định cuối cùng của anh Nam Nam Khánh Khánh đó chính là Anh sẽ dùng cái quyền đặc biệt Vâng, của anh vâng, để vâng. dành cho bạn Tim. Vâng, thưa quý vị, như vậy là dùng dành cho team. Chỉ buồn. Tiền ơi, không bằng gì hết á. Không sao 30 chưa phải là hết. Em muốn bắn mặt dễ sợ vậy á. Chỉ buồn cái tim nha. Và thưa quý vị, xin hãy dành một tràng pháo tay để cảm ơn anh Xuân Anh Diệu đừng quá đau với lòng tài nha. năng rất là tuyệt vời của anh. Em hiểu rồi. 8 triệu à, làm gì được nữa. Chúc cho anh thật là nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống anh Ok. nha. Cảm ơn anh. Thưa quý vị, người ta bảo là cuộc đời này có nhiều bất ngờ. Và một trong những bất ngờ đó là đôi khi có những người đi uống cà phê cùng với nhau. Họ đã trò chuyện, họ đã tâm sự cùng với nhau. Nhưng họ không biết rằng cà phê đôi khi rất đắng, đôi khi cũng hơi nghèn em nhà. Và Hồi nãy vô make up hỏi thăm anh em đồ. Bây Dạ. giờ Có luôn hả? hỏi thăm này kia. mà em thấy Ba- vậy nè, em thấy Sao em? hộp anh Hạnh cũng có câu á là dành nhiều á mà không có xài á cuối cùng bị thối đó đó những cái đó là cái câu mà em biết đó. Tiết Thưa kiệm quý vị. quá anh Tim ơi. Nói thật ra cho vui là cả hai là đối thủ của nhau. Nhưng mà xin được nhắc lại là cái số tiền mà từng thành viên của chúng ta kiếm được không phải là cho riêng mình, Dạ. mà là để dành cho cái tài năng mà họ yêu quý nhất để họ trao gửi cái số tiền mà họ có được. Và vì chương trình của chúng tôi bắt buộc là phải sử dụng cái quyền năng của mình, cho nên ai cũng phải sử dụng. Thì thôi dùng trước cũng vậy, dùng Dạ. sau cũng vậy, cũng phải là dùng thôi à. Mà em Và- thấy anh Nam Khánh lần này sử dụng đúng lúc, đúng thời điểm dễ sợ. Thưa quý vị, thật ra có một cái bài hát đó là lòng gượng cười
mà đau khắp trăm lần. Đó là Khang đang nói về cái câu chuyện của anh Nam Khánh. Anh cười mà sao anh héo héo. Anh hơi Tim ơi anh xin lỗi, thôi đỡ rồi biết Ê, sao. Đúng rồi, Chính xác, cũng ác lắm đó. Không, đây là chơi, đây là game mà anh. Nhưng mà ghê, chơi mà. ghê nhất là cái người phụ nữ. Cái người phụ nữ tính toán nhất. Tính toán hết từ đầu tới cuối. Người sao ta gọi có là gì? ngư ông đắc lợi đó quý vị. Hay Có nghĩa vậy là- quá à. Trời ơi, Cái này rõ là một ràng. người Trời ơi, khiêm tốn, đúng không? Rõ ràng từ đầu 2 triệu, 3 triệu, từ từ hơn, nhẹ nhàng, khiêm tốn mà đâu có làm Chưa gì bao đâu giờ có mà tôi gây thấy- hấn dài chưa hết bao trơn giờ á. tôi thấy khả năng tính toán của Võ Hoàng Yến mà chính xác đến như vậy luôn quý vị. Tính tiền không sai một ly luôn. Nguyễn Khang còn ngồi đang tính là cô đưa ra đáp án rồi. Còn nếu như anh giảm đi của Võ Hoàng Yến thì cô ấy chỉ còn có 5,5 triệu. Và khoảng cách giữa anh với cô ấy là 3,5 triệu. Nhưng khoảng cách của anh với Nhưng anh mà Tim khoảng có cách tận- của anh với Tim tới 7 triệu lận. là 7 triệu. Rồi đúng À. sai. Và bây giờ thì Adi sẽ xin tổng cái số tiền mà nghệ sĩ đang có nha. Anh Tim hồi nãy là 16 triệu đồng và bây giờ bị trừ 50%, còn lại là 8 triệu đồng. Võ Hoàng Yến 11 triệu đồng. Anh Nam Khánh 9 triệu đồng. Thưa quý vị, như vậy từ người đang ở vị trí số 2, Võ Hoàng Yến đã lên ngôi hậu trong đêm nay. Sau 2 vòng đã trở lên vị trí số 1 và cô ấy đã đổi thái độ vuốt tóc của mình. Hồi nãy còn có một chút gì đó rất bẽn lẽn, còn bây giờ cô ấy chào như hoa hậu đã đăng quang, thưa quý vị. Còn anh Nam Khánh cũng đã cười rạng rỡ hơn. Á hậu. Tôi vẫn muốn gửi một tình cảm đến với Tim. Tim ơi, vẫn còn một vòng nữa. Đau tim quá. Đau tim quá mà. Chắc chiêu từng vòng. Mỗi vòng chơi có 3 triệu à. Mà anh Khánh anh nở lòng nào Tiền càng làm một nhiều, cái xuống 8 triệu luôn. anh tiền càng nhiều chia đôi càng dễ. Ừ. Thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nghệ sĩ thứ 3 sẽ thể hiện tài năng của mình trong ngày hôm nay. Hãy cùng theo dõi đoạn video clip sau đây. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Phạm Hồng Vinh. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Nguyễn Hoàng Nhật Tân. Mình tên là Nguyễn Quốc Bảo, mọi người thường hay gọi mình là Biên. Mình tên là Đặng Thanh Thiện, mình đang tham gia hoạt động trong nhóm Sài Gòn Bất Cua Đây. Mình tên là Bùi Chí Hiền và mọi người trong khung tập luyện bắt cua freerunning thường gọi mình là Đen. Sài Gòn Ba Cua Đây không phải là một nhóm mà nó là một cái cộng đồng của cái miền Nam trong Sài Gòn này. Mình tham gia Sài Gòn chạy cũng lâu rồi, từ 3-4 năm trước. Ngọn lửa bắt cua trong người mình rất là lớn. Mình nhớ không lầm là cuối năm 2013 mình đã bắt đầu tập bộ môn này. Mình cố gắng thì mình có mọi người công nhận và mình cảm thấy mình muốn tập thêm nữa. Hay quá. Mình theo bộ môn bất cua này cũng được 5 năm. Vô tình một lần đi học về cùng với đám bạn thì đám bạn chơi nhào lộn, cái mình thấy thích thì mình chơi nó tới bây giờ thôi. Ban đầu là do vô tình, khi mà Bạc Cua du nhập vào Việt Nam thì mình vô tình xem được một cái clip ở trên YouTube và mình thấy khá là thích thú với cái bộ môn này và mình bắt đầu tìm hiểu nó. Mình chọn bộ môn bắt cua này tại vì nó giúp mình rèn luyện thể lực với lại vượt qua những chướng ngại vật trong một thời gian nhanh nhất. Chướng ngại vật lớn nhất mà mình từng vượt qua là vượt từ tòa nhà này sang tòa nhà kia. Rất là sợ nhưng mà vượt qua những cái mà mình muốn thì nó vui lắm. Cái đầu tiên là mình thấy là sức khỏe. Khi mà mình có những cái chuyện không vui trong cuộc sống thì mình vẫn quay về mình tập bắt cua để mình thấy được chính mình trong đó. Nó cho mình cái suy nghĩ là những gì mình muốn làm phải cố gắng làm cho bằng được. Chấn thương lớn nhất mà mình gặp phải là mình bị lội xương ở ngay cánh tay, với lại bị tét ngay đầu gối, phải đi mai tới 10 mũi rồi. Lớn nhất thì em bị bể mắt cá chân với lại dập gót. Lúc đó là mình mới bắt đầu tập được khoảng chừng 6-7 tháng. Thì có một cái địa hình, nó có một điểm A tới điểm B và mình bay sang từ điểm A tới điểm B. Và chân của mình nó bị trượt và nó bị lật sơ mi. Là
Trong cái quá trình lật sơ mi đó rất là nặng, nó lật sơ mi máu ngoài và mình phải bó bột trong vòng 6 tháng. Chấn thương nặng nhất của mình là bị chật cổ với lại nứt xương bàn chân. Mình phải nghỉ khoảng 1 đến 2 năm. Điều đầu tiên mình nghĩ đến là sau khi mà nó lành thì mình có nên theo đuổi cái bộ môn này nữa hay không? Mình đau thì cũng có đau thiệt, nhưng mà theo đam mê của mình á, thì mình cứ chơi thôi. Theo mình nghĩ thì ba mẹ nào khi thấy con mình bị thương thì cũng xót á, cũng đau lòng, cũng nóng giận rồi chửi, cũng la. Ba mẹ cũng kêu mình ngừng lại nhưng mà mình lại không muốn. Tại đây chính là con đường riêng của mình. Sài Gòn Chạy là một cái buổi mà mình sẽ vận động tất cả các anh em trong bộ môn để đi tập với nhau vào cuối tuần. Mục đích là nhằm nâng cao sức khỏe cho anh em và vận động cái tinh thần cho anh em thoát lười. Và khi đến buổi tập là anh em sẽ học hỏi lẫn nhau, động tác, tinh thần, cái cách giao tiếp cho nó đúng chuẩn mực. Và mình muốn là anh em nâng cao ý thức lên về việc xây dựng cái hình ảnh tốt đẹp cho bộ môn parkour freestyle đối với những cái người ở ngoài khi mà nhìn vào những con người tập. Mình muốn thay đổi một cái hình ảnh parkour freestyle nó đẹp trong mắt mọi người. Nhóm Sài Gòn Chạy nó như là một gia đình thứ hai của mình, vì tất cả các anh em rất là thân thiết và vui vẻ hòa đồng trong lúc tập luyện. Có đôi lúc mà mình cảm thấy chán nản, mình bế tắc trong việc tập luyện thì mình ra mình chỉ ngồi chơi với anh em, tạo lửa cho anh em, tạo động lực để cho anh em tập luyện tiếp. Mình thích anh Đen bởi vì ảnh vui, với lại ảnh kêu gọi những người đam mê chung tới chơi. Tại vì anh Đen nữa. Anh Đen là người gây dựng cho Sài Gòn Chạy. Có một cái ước mong là sau này khi mà tới một lúc nào đó mình không còn khả năng để tập cái bộ môn này nữa, vấn đề do tuổi tác hay là do sức khỏe hay gì đó, thì mình chỉ muốn là các thế hệ sau khi mà đã tham gia bộ môn này sẽ có một người nào đó làm tốt cái việc mà mình đang làm và làm tốt hơn mình bây giờ để duy trì cho các thế hệ sau này. Một phần nào đó là mình muốn parkour nó sẽ đi đúng hướng hơn khi mà tới với những người trong xã hội. Họ nhìn vào, họ đánh giá parkour là một môn thể thao đường phố, nhưng những con người tập bộ môn này không phải là những con người xấu. Hãy đến với chúng tôi, Sài Gòn Chạy! Thưa quý vị, có một cái câu kết của cái đoạn clip này là Nguyễn Khang cảm thấy rất hay và ý nghĩa, đó là mặc dù parkour là một môn thể thao đường phố, nhưng không phải người chơi nào cũng đều là những người xấu. Bởi vì cái cụm từ đường phố đối với nhiều người thì người ta cho rằng đó là một cái khái niệm gì đó không hay, không tốt. Nhưng mà chúng ta thấy rõ qua chia sẻ của các bạn thì đây là một môn thể thao rèn luyện sức khỏe. Mặc dù là khi mà các bạn chơi những cái ngày đầu á, thì nó gặp đôi chỗ có sự chấn thương, đúng không ạ? Dạ. Bây giờ em đã hiểu parkour là gì rồi gì? Bây giờ em biết parkour là gì rồi đó. Hồi nãy Chứ em không nói phải thật parkour. ra thì hồi nay hả, mình đọc cái parkour mình không có hiểu là ủa là sao ta. Xong rồi cũng có hỏi anh Khang thì anh Khang cũng có giải thích, nhưng mà hồi nãy cũng chắc là cũng hình dung ra Ủa tưởng là cua là loại hải sản á. Bắt Rồi, nó cua bắt có cua nghĩa đó. là đi ra đánh bắt hải sản. Nhiều người cũng vậy á, mới đầu nghe bắt cua tưởng ủa là bắt con cua hả? Cái Thiệt, không phải. thiệt, không có hiểu. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón ra sân khấu nhóm Sài Gòn Parkour. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Thưa quý vị, thành viên cuối cùng. Lên luôn Nguyên Khang, lên luôn. Anh ơi gãy lưng. À đừng, gãy. Dạ. Nhìn các bạn, em cũng định bay ra nhưng em nghĩ do em không có tập tành mà em bay kiểu này nhiều khi răng của em một nơi mà môi của em thì ở một chỗ. Cho nên là thôi em dừng lại cho an toàn. Đây, xin được giới thiệu 5 chàng trai của nhóm Parkour và xin cho Khang hỏi ai là trưởng nhóm? Em là trưởng nhóm hả? Đúng là trưởng Rồi. nhóm có khác anh ơi, có tóc tai đó Trời rất ơi, là thưa đề quý cá vị. tính này. Bé nhà em nó để tóc dài quá trời dài luôn. Để chi? Em biết cái chiến thuật này nè. Thường mấy người mà tóc dài mà kiểu Nè, dạ. gu style. Ủa anh ơi, anh là thành viên còn sót lại của nhóm Parkour chăng? Chính xác. Mời anh vào chỗ. Dạ. Thưa quý vị, thật ra là Ghẹ. để cái tóc này lúc mà lắc nhảy là đẹp lắm đúng không Nhìn em? rất là hay. Được không?
Rồi, cho anh hỏi là nhóm bắt cua của mình thành lập được mấy năm rồi? Hiện tại thì tụi em không có nhóm. Sài Gòn Bắt Cua đây là một cái cộng đồng bắt cua. Tụi em sẽ đăng lên trên mạng xã hội thời gian và địa điểm, rồi vận động mọi người tới và tập trung buổi đó. Vậy là khoảng chừng nhiều nhất là bao nhiêu người em? Khoảng chừng 60 người là cao. Ui, cũng nhiều, cũng nhiều. Cho anh hỏi là các em là đến với bắt cua là mỗi người là cái thâm niên là khác nhau hết đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Ai là tập bắt cua lâu nhất? Ở đây em là người lâu nhất. Là mấy năm em? Dạ em độ khoảng tầm 6-7 năm. 6-7 năm. 6-7 năm. Dạ. Còn ai là em út của nhóm là ít cái thời gian vào ít nhất? Em là mấy năm? 5 năm. Cái gì? Cũng Năm không năm. cách biệt cho 5 lắm. năm là ít nhất. Thì cũng không có chênh lệch nhiều cho lắm. Cho anh hỏi là khi mà tụi em tập cái môn thể thao này á, khỏe thì cũng có khỏe nhưng mà có nhiều lúc em chia sẻ là nó bị Chấn trật thương. sơ mi thì nó cũng sẽ phần nào làm cho tụi em cũng bị cản trở theo đuổi cái đam mê của mình đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Có bao giờ tụi em nghĩ là tụi em sẽ dừng lại khi mà tập cái môn này không? Dạ lúc ban đầu mới tập thì nó chưa có đam mê lắm. Thì khi mà bị chấn thương á, thì em có suy nghĩ là mình có nên dừng lại hay không. Xong rồi xong một khoảng thời gian sau, khi mà hồi phục chấn thương á, thì đa số mình chỉ chơi và tiếp xúc với những bạn bè tập cái bộ môn này thôi. Em nhìn bạn bè tập, bắt đầu nó đam mê lại thì bắt đầu em tập cùng bạn bè, và sau đó là khắc phục lại những cái mà mình bị sai lầm ngay từ lúc trước. Có nghĩa là mình sẽ té, nhưng mà mình sẽ té an toàn hơn lúc đầu. Mỗi lần mình chấn thương á thì mình đều rất là dễ nản chí, nhưng mà các bạn vẫn vì đam mê của mình và tiếp tục công việc, thì đây là một sự khâm phục dành cho các bạn. Bây giờ xin mời các bạn chúng ta sẽ vào trong chuẩn bị cho cái tiết mục của mình. Chúc tụi em may mắn nha. Bắt Rồi. cua mình có cái động tác nào thể hiện cái quyết tâm của mình không? Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? À, Anh nghĩ là đợt sau nếu mà hai MC của chương trình mà ra có chào sân mọi người á, hai anh em mình cũng nên làm vài cái bắt cua như vậy em nhỉ? anh làm trước giùm em đi rồi có gì em sẽ học theo anh, sau này em cũng làm thử ha. Ok, Mà Thiên ok. căng lắm à. Ok, thưa Căng quý à. vị, nội công của mấy đứa em nhà em nó mới 18, 19 tuổi mà nó phải Dạ, luyện 5 năm. dạ. Còn em già như vậy không biết có khi nào mà em lộn xong rồi cuối cùng xương khớp nó không bay về Dạ chỗ cũ thôi không? mình bỏ đi Dạ, anh ơi, bỏ mình đi. nguy hiểm quá. Để xem kèo này ai thắng? Thưa quý vị, nhóm Sài Gòn Chạy là một nhóm luôn chinh phục những cái thử thách về chạy bộ. Hôm nay thì như thế nào đây Hà Ly? Cái khu ở đây thì trường quay nó rất là nhỏ và mình phải cho họ thực hiện 500 m mà có rất là nhiều cái địa hình rất là phức tạp. Chính vì điều đó mình sẽ chọn một cái phương án khác. Thưa quý vị, chúng tôi sẽ quay hình một cái đoạn clip của các bạn ở ngoài địa hình thực tế. Nhưng trước hết chúng ta sẽ cùng chào đón lại một lần nữa ở sân khấu của chúng ta. Đó chính là nhóm Sài Gòn Bắt Cua Chạy. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Anh Khang ơi, Hả? tự nhiên phát hình ảnh gì anh Khang? Ủa em, 5 anh em siêu nhân mà. Bây giờ thêm đứa nữa là thành 6 anh em siêu nhân. Dạ, nhìn kỳ lắm anh. Dạ. Nhìn nó sai đội hình đúng không? Dạ, dạ, Sai đội sai, hình. sai lắm. Rồi mấy đứa nhỏ nó giỏi quá quý vị ơi. Bây giờ đây thì sẽ mời quý vị sẽ cùng đến với cái câu hỏi của chúng tôi sẽ đặt ra. Và bây giờ chúng ta hãy xem cái video clip chút xíu nha. Hey, xin chào tất cả các bạn. Hiện tại bây giờ thì Nam Hy đang có mặt tại một vườn trúc rất là đẹp, khiến chúng ta liên tưởng đến một bộ phim đúng không? Đó chính là bộ phim gì? Thập Diện Mai Phục. Và ngày hôm nay thì Nam Hy đang có mặt ở đây để chuẩn bị thử thách một nhóm bắt cua ở những địa hình phức tạp và nguy hiểm. Thì chúng tôi đã có dán những cái logo cũng như là hình hiệu của chương trình, và nhiệm vụ của các bạn là phải lấy những cái logo đó và ở cuối cái chặng đường các bạn sẽ ghép lại thành tên của chương trình, đó chính là Kèo Này Ai Thắng.
Đây, địa hình đầu tiên là các bạn sẽ phải luồn lách qua những cái bụi tre khóm trúc như thế này rất là khó khăn. Và cái đường đi này nó không hề đơn giản, nó rất là gập ghềnh. Các bạn thấy không? Và các đội chơi của chúng ta sẽ phải thi đấu với thời gian nữa. Như thế nào các bạn phải đạt được một cái thời gian ngắn nhất. Sau đó chúng ta sẽ băng qua cánh rừng này đến cái địa điểm thứ hai. Wow. Trên một con đường. Ê, ở đây mình đã thấy có một chữ nữa rồi. Cao nha, này khó nha. Cái này là mình Nam Phi phải nghĩ là các bạn phải phóng lên cái bức tường này. Bức tường này cao. Phóng được cái bức tường này xong rồi mới lấy được cái chữ kia ở trên cái bóng đèn kia. Thôi cái này là mình thua rồi đó, khó quá. Thôi để cho các bạn lấy đi. Đây, như các bạn đang thấy thì đây chính là con đường mà Nam Hy đang đi, rất là đẹp, rất là nên thơ. Hai bên toàn là những hàng cây xanh rất là đẹp. Còn các bạn của chúng ta sẽ phải bắn rào, bắn tường, treo cây, lộn cây. Nói chung là bằng mọi giá. Đằng kia có một cái logo nữa. Làm sao mà lấy cái logo đó bây giờ? Chắc là phải đứng ở đây và phóng qua mấy cái cây kia và chụp lấy và giật nó ra. Thôi, cho các bạn lấy đi, bây giờ mình đi trên con đường bằng phẳng của chính mình thôi. Vậy là chúng ta chỉ còn 2 chữ nữa thôi sẽ ghép lại thành tên của chương trình, đó chính là kèo này ai thắng. Ê, một chữ nữa rồi. Wow, cái này sao ta? Cái này thì Nam Hy nghĩ rằng Nam Hy sẽ cố thử cái này. Nè, bước qua đây. Trơn các bạn ơi. Nước ở đâu đây ta? Cái này lạ, mình phải lấy được nha. Mình thấy cái này dễ nè. Yeah, chữ ai. Xem ra là Nam Hy cũng đã thực hiện được một cái chướng ngại vật rồi đó. Wow. Cái này thì lấy trong vòng khoảng 30 giây không ta? Không tới. Thôi đi kiếm chữ tiếp theo. Bây giờ chỉ còn một chữ nữa thôi. Đi kiếm một chữ nữa. Nóng quá. Đâu rồi? Đây. Đây. Ôi. Mọi người ơi, Nam Hy đã tìm được một chữ rồi. Đó chính là nằm ở trên một cái cây cột đằng kia. Trời ơi, xem ra cái chữ cuối cùng mà nó cao nhất luôn á. Cái này không biết các bạn lấy làm sao đây. Làm sao mà để phóng được bức tường. Thôi, chạy đến đây là đuối sức luôn rồi đó. Sao mà lấy đây? Thôi đi xuống, để cho các bạn. Đây, chữ cuối cùng và cũng là đích đến của chương trình rồi. Và nhiệm vụ của các bạn là phải ghép như thế nào đó thành tên của chương trình, đó chính là kèo này ai thắng. Nhìn dễ nhưng mà không đơn giản tí nào đâu nha. Cảm ơn cái sức trẻ của Nam Hy đã mang đến cho chúng ta một phần giới thiệu đầy tính minh họa. Nhìn MC của chương trình giới thiệu mà thở hồng hộc thôi là tôi đã hiểu được rằng là nó khó đến như thế nào rồi. Bây giờ đây sẽ là câu hỏi của Harry Won. Câu hỏi như sau. Nhóm Sài Gòn Trại sẽ thu thập đủ 4 chữ cái và logo chương trình trong thời gian bao lâu? Đáp án A 1 phút, đáp án B 3 phút, đáp án C 5 phút. Lúc đầu thì tụi mình nghĩ chơi khó nhau vậy. Nhưng mà ok. Ba vị khách mời ngôi sao của chúng ta sẽ có thời gian 30 giây để đưa ra cái quyết định cũng như đặt cược cái số tiền. Thời gian 30 giây bắt đầu. Thưa quý vị, gia đình nhà em đã nhận được kết quả từ phía 3 ngôi sao khách mời. Và xin được nhắc lại, hiện nay đang dẫn đầu đó chính là siêu mẫu Á hậu Võ Hoàng Yến. Đứng ở vị trí thứ 2 là ca sĩ Nam Khánh. Và ở vị trí số 3 chính là diễn viên và ca sĩ Tim. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem họ sẽ đặt cược như thế nào. Xin mời. Anh Tim hiện đang sở hữu 8 triệu đồng. Dự đoán của anh Tim là
Đáp án B. Em thấy anh rất là thích số B thì phải. Nãy giờ B đúng hết mà. B hết luôn. Nãy giờ Và- đi B luôn đúng không? B quá trời B luôn. Một đường duy nhất luôn, 3 triệu nữa không anh? 3 triệu nữa không? Không, 3 triệu nữa hay Dạ, không? bốn anh chơi lớn. 4 triệu. 4 triệu trong thời gian là 3 phút. Tím ơi, Tím có thể cho mọi người biết tại sao vòng cuối chơi lớn vậy? Mấy vòng gì trước để chơi mất nhẹ. nữa. Đương nhiên rồi, ủa không chơi 4 triệu. Thứ nhất chơi là không nhiều. có gì để mất, thứ hai là chơi lớn vậy cho những người ta thấy rõ. Những người là những người nào? Xin được hỏi. Những người ta thấy rõ, Người ta thấy thấy rõ. được. Hiểu Người không? ta thấy rõ, lấy lại những gì đã mất đúng không? Đúng rồi, nhưng mà anh tin tụi em làm được trong thời gian 3 phút. Và tiếp theo sẽ là Võ Hoàng Yến. Hiện đang Võ Hoàng Yến giữ 11 triệu đồng. Và dự đoán của Hoàng Yến là đáp án B. Và đặt cược số tiền là 3 triệu. Không tin được, Sao vậy anh? không tin được, Anh không chưa thể biết tại sao không vậy? tin được luôn á, Yến ơi. Em Anh không thấy tin không luôn. anh Khánh? Tại sao một người nhiều tiền nhất, tại sao đặt cược có Tại 3 vì- triệu đồng? Tại vì bây giờ nếu mà Nam Khánh đặt 4 triệu rưỡi thì cũng chỉ 13 triệu rưỡi là vẫn thua 500 ngàn mà. Ngồi tính từng Tính toán 500 như vậy. ngàn luôn, điểm với anh Khánh luôn, lỡ thua mà Không có còn nghĩa là tổn mình hơn. chỉ đặt cược một số tiền mình vừa đủ dẫn đầu thôi. Đúng không mọi người? Đúng. Dạ. Trong đó là mình phải lo một số tiền quá lớn, gấp đôi số tiền của mình, đó rồi mình có nguy cơ nhiều hơn. Mình chỉ cần giữ một cái khoảng cách giữa 500 ngàn cũng Bây được giờ người mà. ta đang nhiều tiền nhất thì người ta nói gì cũng Nhưng đúng hết. mà Đúng rồi đó. Anh ơi. Bây giờ người ta đang giàu nhất thì người ta nói gì cũng là chân Không lý phải, hết. mình tính Yến toán. bây giờ đang quên mất là hai người vẫn còn những cái quyền đặc biệt nữa. Đúng. Và tiếp theo sẽ là anh Nam Khánh. Hiện đang sở hữu là 9 triệu đồng. Và dự đoán của anh Nam Khánh là đáp án B. 3 người về. 3 người B hết rồi. Theo tôi đó. Ai cũng B hết rồi. Theo tôi hết. Đặt cược của anh Nam Khánh là Đừng có nói 1 triệu nhanh. 4 triệu rưỡi. Wow. Đúng rồi, không đúng. Bắt buộc dữ nha. Tấm tài. Thưa quý vị, lần này em đã thấy gia đình đại gia, đó chính là gia đình của anh Nam Khánh. Bắt buộc Anh thôi. bắt buộc. Phân tích trường hợp này nha. Nếu như mà nó ra đúng đáp án B, đó là một sự tuyệt vời. Ba Dạ. người của chúng ta dự đoán chính xác. Đúng rồi. Nhưng mà nhỡ mấy đứa em nhà em nó vô được đáp án 1 phút hay là vô đáp án 5 phút thì có nghĩa là Chết quất. chúng Chết ta quất. chia tay nhau từ đây. Thưa quý vị, bởi vì sao? Không có một người nào trả lời đúng hết. Và lúc đó thì số tiền của chúng ta dành cho những nghệ sĩ nó rất là thấp luôn á. Harry, em nghĩ như thế nào? Em thấy hơi nguy hiểm. Phải đi lên đi xuống rồi trong vòng 3 phút thì em nghĩ là Hơi khó đúng không? hơi khó. Và ở cá nhân của Uyên Khang là nghĩ là các chàng trai này của chúng ta phải 5 phút cơ. Khang ơi, Khang không biết mấy bạn mà chơi bắt cua đúng không? Càng khó các bạn sẽ càng sung sức lên, các bạn sẽ càng làm nhanh. Nhưng mà quãng thời gian tổng cộng là các em đây phải chạy là 500 mét à? Đúng à? Dạ, Nguyên khoảng 500 thời gian mét. để đi tìm cái đống đó đâu. Chắc chắn Mà lúc phải đó đi Toàn sẽ kiếm. làm rất là nhanh. Thực ra cái nhìn cái bức tường led này nè mà thọc ngang này nè mấy bạn leo cái một luôn á. Leo Rất thẳng là luôn. nhanh. Bắt cua mà. Thực ra bắt cua là một bộ môn mà em rất là thích, tại vì mình không biết làm được, không thể. Cho nên mình rất là thích, ngưỡng Rồi, mộ luôn á. bây Các giờ bạn thì rất chúng ta giỏi. thấy là một là đáp án B, hai là đáp án C. Dạ. Chứ còn Đáp đáp án án A A không thể mấy rồi đứa đó. nhỏ nhà em mà gọi là 1 phút thì Không Uyên thể. Khang nghĩ là hơi khó. Rồi, Cái chương trình bây giờ dài thưa đó. quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng mắt lên màn hình để theo dõi xem 5 anh em siêu nhân của nhà Sài Gòn chạy của em sẽ thực hiện được thử thách của mình trong bao nhiêu phút. Xin mời. 3, 2, 1, bắt đầu. Đó đó. Nhanh như điện luôn á. Rồi cái máy quay anh máy quay đi theo Sức cũng 3 chắc phút, mệt dư lắm. sức 1 phút thì không thể thôi. Là 5 phút. Không 5 phút đâu, 3 phút á. Chắc chắn 5 phút quá dài. Còn phải 1 thời gian phút. đi tìm nữa. Còn có thời gian phải đi tìm nữa để coi 3 coi phút, em dấu nghĩ là ở 3 đâu. phút. No. Chưa có tàu thứ nhất mà, chưa ra tàu thứ nhất mà. Từ từ. Đấy, Mấy chữ rồi. Thưa quý vị, đã gần 1 phút trôi qua. Như vậy đáp án A sẽ là Kèo. 2 phút mình cũng được. Không rưỡi không Em qua được rồi. chữ đáp kèo. án A có rưỡi thể mà cũng chưa được chính mà. xác. Vâng. Không 1 qua 1 phút phút đã là mình trôi làm qua đáp án rồi. B rồi. Trời ơi, nguy hiểm Ba quá. chắc, đáp án B chắc Kèo chắn này luôn. rồi. B chắc Này. luôn. Đã được 2 chữ kèo này. 3 phút rồi mà còn phút rưỡi lận. Phóng nè. Trời ơi, nhìn Kêu. cái Ô, đậu. Té rồi. Đấy chưa?
Chưa, đâu có té Không đâu. sao, không sao. Lấy được rồi kìa. Đấy rồi kìa, Đấy, đó, an 3 toàn. phút, 3 phút chắc luôn. Đã gần 2 phút. Cố lên. 3 chữ rồi. Đó. 4 chữ luôn rồi. Ai thắng? Kèo này ai thắng? 4 chữ 4 rồi. chữ xong rồi, thứ tăng biết rồi. Không. Họ có đến được vị trí cuối cùng hay không? Cố lên, cố lên, cố lên. Đi, 3 phút. Wow, xuất sắc, xuất sắc. Xuất sắc. Vậy là 3 phút không đúng. Đó, 3 phút không đúng, 1 phút không 3 đúng phút. luôn. Nói là 2 phút mấy mà. 2 phút mấy. Mình thắng 3 phút. 2, 3. Kèo này ai thắng? Yeah. Và bây giờ thì anh Nam Hy sẽ xin được công bố thời gian mà các em đã thực hiện thử thách này trong khoảng thời gian đó chính là 2 phút gần 3 phút. Hai phút 35 giây. 2 phút 25 giây. Biết ngay. Quá xuất sắc luôn á. Nói thiệt là quá xuất sắc luôn á. Đối với anh là chắc từ nãy giờ cái địa hình này đó nha, anh sẽ thực hiện là 10 phút. Và Nam Hy cũng xin được chúc mừng những bạn nào đã có đáp án gần đúng với khoảng thời gian mà nhóm của chúng ta đã đạt được. Chúng tôi đã làm được. Cảm xúc của mình lúc đó rất là vui, hơi bỡ ngỡ khi có một đống người cứ vỗ tay cho mình. Lúc đó trên sân khấu mình cũng rất là run. Đội Sài Gòn chạy cho Nam Khánh thấy được cái sự nhiệt huyết, sự trẻ trung và cái niềm quyết tâm của mình. Đó là một điều đáng quý ở các bạn trẻ mà cần phải phát huy nhiều hơn nữa. Thưa quý vị, không ngờ 5 anh em nhà em nó nhanh như là siêu nhân điện quang, nó bay một cái dèo, nó thu nhập được ngay 4 cái chữ là kèo này ai thắng. Cho anh hỏi một chút là lúc mà em lấy 4 cái chữ đó thì em thấy cái chỗ nào là khó nhất? Dạ, cái chỗ mà khó nhất là cái chỗ của chữ này là do bạn nhỏ nhất đây lấy. Đó là cái chữ này nó treo trên một cái cây và có một cái thềm ở đây, nhảy ra cái cây rồi rớt xuống dưới kia. À, cái đoạn mà các bạn hồi nãy mà mày nhảy từ trên xuống mà xong cái máy nó rung là cái đoạn đó là đúng không? Dạ không, lúc mà bạn này mặc cái áo màu hồng á, bạn nhảy từ trên cái thềm qua cái cây để lấy cái chữ này và rớt xuống dưới thì cái độ cao của cái tường xuống dưới đất nó khá là cao. Em ước chừng là khoảng bao nhiêu mét? Dạ cũng độ tầm khoảng 2,5 mét hoặc 3 mét. Ôi Wow, trời. wow. Phòng thủ phi phàm quá ha. Ủa, em ơi cho chị hỏi nè, hồi nãy á, có một người bạn mặc áo vàng á, có bị té không? Dạ không, bạn tiếp vô nhưng mà bạn không lên được, nhưng bạn phải dùng lực để bạn hạ người xuống dưới đất. Tức là vẫn không Là sao. tiếp đất nhưng mà không có bị té ra ngoài. Được. Thôi vậy thì được rồi. Nhưng mà với cái sự lồng tiếng của Harry Won thì nó đã trở nên rất là rùng rợn thưa quý vị. Phóng nè. Trời ơi, nhìn ghê quá. Đâu? Té rồi. Nó trở nên rất là kinh dị. Em tuyệt vời lắm á. Người ta cần những người lồng tiếng như em đó Harry Won. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với công bố đáp án. Lần đầu tiên 3 người đã đưa ra đáp án chung với nhau và hoàn toàn chính xác. Xin chúc mừng. Rồi, Quá dễ. Tại sao Yến ơi, không có Yến. được cái số tiền cao nãy nhất? đặt 4,5 triệu, 5 Không phải, triệu vấn đề là em không thích. Em không thích. Em không thích thắng à? Không, em vậy thắng thôi, thì được rồi, vừa đủ số Đủ tiền thắng, thắng đủ rồi. thắng. Nếu mà đúng thắng không? nhiều hơn thì người ta sẽ nhận được nhiều tiền hơn. Thế thì vậy đáng khen cho Yến là có cái lòng khiêm tốn đúng không nhỉ? Là không có thích là thắng theo Không. kiểu mà thắng quá mức nữa, thắng cho đè cho Vừa người ta đủ xuống cho thôi. mấy đứa mà buồn giận luôn. Thắng vừa đủ thôi. Vậy là Yến thuộc tiếp người trong cuộc sống biết Hiền đủ mà. là đủ. Sống an toàn, sống không cần phải đòi hỏi nhiều quá. Hiền lắm. Mà thật ra thì là nếu mà thắng hẳn á, thì mình không có buồn, chứ còn mà thắng thua có 500 là Yến. mình tức lắm á nha. Dạ, em đồng ý với anh nhưng mà Ủa mình em- chưa có em- chơi xong mà mọi người. Yến ơi, Yến, anh chưa có đồng ý với cái từ hiền của em nha. Tại vì em còn đang giữ cái quyền năng nha. Em chưa tung cái quyền năng của em ra cho nên anh chưa biết là em có Mình hiền hay chưa không. có chơi xong. Và bây giờ thì Harry sẽ xin tổng kết số tiền của các nghệ sĩ như sau. Anh Tim hiện đang có là 8 triệu đồng và đặt cược 4 triệu, cho nên nhận được 12 triệu đồng. Có Hoàng Yến hiện đang sở hữu là 11 triệu, đặt cược 3 triệu và giành được chiến thắng, cho nên tổng cộng là 14 triệu đồng. Anh Nam Khánh hiện đang sở hữu là 9 triệu đồng và đặt cược 4,5 triệu và đúng đáp án, cho nên nhận được 13.500.000 đồng. Xin chúc mừng. Thưa quý vị, cái kịch bản hay là nó bắt đầu từ cái chỗ này nè. Xin được phân tích để quý vị thấy rõ. Hiện giờ siêu mẫu Hoàng Yến với cái sự hiền,
và tính tình khiêm nhường, biết đủ là đủ trong cuộc sống, hiện đang là vươn lên dẫn đầu với 14 triệu đồng. Bám sát rất là sát, chỉ cách nhau có 500.000 đồng, đó chính là anh Nam Khánh với 13,5 triệu đồng. Còn người ở vị trí thứ 3 đó chính là Tim, cách xa vị trí của người dẫn đầu là 2 triệu, và người ở vị trí thứ 2 của chúng ta đó là 1,5 triệu. Tuy nhiên anh Nam Khánh, anh đã dùng xong quyền năng của mình rồi, cho nên lúc này đây hai người còn lại chưa dùng cái gì cả. Nhà giàu có điều kiện sẽ sử dụng cái quyền năng của mình để đưa ra cái quyết định cuối cùng. Xin được nhắc lại, số tiền của các nghệ sĩ có được trong ngày hôm nay sẽ là số tiền mà dành cho 3 nhóm thí sinh cũng như là nghệ sĩ đã thể hiện tiết mục của mình trên sân khấu. Và chúng tôi xin mời quyết định thông minh nhất, tính toán nhất của hai người còn lại. Và bây giờ chúng tôi xin được mời hai nghệ sĩ còn lại suy nghĩ xem chúng ta sẽ đưa ra cái quyết định của mình như thế nào. Và chúng tôi đã thấy siêu mẫu Hoàng Yến đã đứng dậy chỉnh quần áo của mình. Thưa quý vị, có nghĩa là cô ấy đang chuẩn bị đưa ra một cái quyết định gì đó rất là hệ trọng. Và bây giờ 3, 2, 1 quyết định. Thật ra là mình khi mà mình đặt cược cái số này là mình đã tính toán hết rồi, tại vì Yến đang giữ sấm sét, chắc chắn là Yến giữ con bài này rồi thì 100% Yến sẽ thắng. Vấn đề là em sẽ dùng với Cho người ai? nào? Bây giờ Nhưng cho mà ai? thật sự em không muốn dùng cái bài này, bởi vì nếu dùng cái này thì Khoan. Bây giờ là quyền của Võ Hoàng Yến ở đây là quyền sấm sét đúng không ạ? đúng. Mở quyền sấm sét cho quý vị xem lại một lần nữa. Quý vị khỏi xin Sấm đâu. xét Không có nghĩa là làm hiểu. mất số tiền cược của một trong hai đối thủ còn lại, bất kể họ trả lời đúng hay sai. Thưa quý vị, thật ra thì đối với những nghệ sĩ tham dự chương trình này thì họ luôn muốn dành cái số tiền lớn nhất cho tất cả những cái người chơi ngày hôm nay, coi như là một phần thưởng để khen thưởng. Tuy nhiên, theo cái quy định thì các bạn cũng phải thể hiện được cái sự thông minh trong cái cách đấu trí của mình nữa. Cho nên dùng trước hay là dùng sau, đó cũng là một cái cách đi cái quân bài của mình sao cho thông minh nhất. Và bây giờ chỉ còn lại Võ Hoàng Yến và Tim. Hãy cho chúng tôi thấy quyết định của cả hai. Ok, em dùng cho anh, nhưng bị bắt dùng mà dùng chứ sao giờ. Và như vậy Võ Hoàng Yến đã quyết định sử dụng lá bài của mình. Như vậy Tim sẽ bị mất đi toàn bộ số tiền cược của mình trước đó và sẽ bị mất đi 4 triệu. Có nghĩa là số tiền còn lại của Tim là 8 triệu đồng. Vâng, và chúng ta hãy cùng chờ đợi xem lá bài của Tim, đó chính là Quyền năng lá bài của Tim là hồi sinh. hồi sinh. Có nghĩa là gì? Là số tiền ban đầu được cấp sẽ được hồi sinh lại như cũ. Như vậy có nghĩa là Tim cũng không lo, đến có bao nhiêu về y chang bấy nhiêu, không phải lo lắng gì Thật đâu. ra nếu mà mình nhìn vô cái câu chuyện này mà bỏ qua cái chuyện mà tình cảm xung quanh á, là mình thấy là Tim bị hội đồng. Đúng rồi, rõ ràng. Hết bị Nam Khánh phút xa là hội đồng, xong đánh xong bị Hoàng Yến đánh tiếp. Yến ơi, thật ra nó có một cái chân lý trong cuộc sống của Tim đó. Khi mọi người hoặc là cuộc sống xung quanh làm cho bạn trở nên bế tắc thì chỉ có bạn là người cứu được bạn thôi. Bạn tự hồi sinh thôi. Bạn phải tự hồi sinh Đúng cho rồi. chính bản thân của mình. Và Cho đừng nên và- đó cũng là một thông điệp rất là ý nghĩa của Và chương ban trình. đầu đừng có nên show off nhiều quá, sẽ bị để ý đó. Tuy là mất 4 triệu còn lại 8 triệu nhưng mà anh Tim đang có cái quyền năng là hồi sinh, cho nên vẫn giữ được cái tiền là 10 triệu đồng. Xin chúc Dạ. mừng. Các bạn cho tụi anh biết là khi mà tụi em tham gia cái môn thể thao bắt cua này á thì mọi người suy nghĩ như thế nào, đánh giá như thế nào? Khoảng thời gian đầu khi mà parkour training mới du nhập vào miền Nam trong Sài Gòn mình thì có rất là ít bạn trẻ đến để tập bộ môn này và em là một trong số ít đó. Khi mà tụi em tìm hiểu và làm quen nhau rồi hẹn nhau đi tập, một nhóm người nhảy trên mấy cái bục thì mọi người đi ngang nhìn vào thì nghĩ tụi em không có được bình thường, và nhảy như vậy là sẽ làm hư những cái vật dụng mà được xây ở ngoài công viên hay là lề đường gì đó, thì mọi người thường hay đuổi bọn em đi. Từ đó là cái hình ảnh parkour nó xấu đi. Hiện tại tụi em đang muốn mọi người biết cái môn này nó không xấu, bằng mọi giá tụi em sẽ xây dựng một cái hình ảnh đẹp hơn ở trong mắt của mọi người. Thưa quý vị, khi nghe chàng trai của nhóm chia sẻ thì tôi thấy được cái sự cảm động và xúc động trong cái đôi mắt của các bạn.
ra cái môn thể thao này ở nước ngoài người ta có cả một cái khu để các bạn ấy có thể tập luyện riêng, đúng không em? Nhưng mà khi đến Việt Nam để kiếm được một cái sân vận động, một cái trung tâm thi đấu như thế thì hình như là không có. Cho nên là các bạn phải ra công viên để tập luyện. Có bao giờ tụi em cảm thấy mình chạnh lòng khi mà cũng là một môn thể thao nhưng mà mình không được có một cái môi trường để tập luyện chuẩn chỉnh hay không? Dạ, tụi em nhiều khi cũng buồn lắm. Bản thân tụi em cố gắng, tụi em kiếm tiền gọi anh em hùng lại để xây dựng một cái phòng tập để cho mấy anh em vào tập và bọn em sẽ hướng dẫn mọi người. Nhưng mà anh thấy á, đa phần đó là tụi em cũng là những cái người đi làm những cái công việc chân tay và đôi khi cũng có nhiều cái công việc là đồng lương nó cũng không cao. Thế thì khi mà đi tập cái môn này mà phải xây dựng những cái sân tập như thế, những cái thiết bị như thế nó rất là tốn tiền. Có bao giờ tụi em thấy nản không? Dạ, nói về việc nản thì không. Nếu mà mình nản thì mình không làm được. Còn lần này tụi em nhất quyết là tụi em làm. Bây giờ là không được thì lâu dài sau tụi em sẽ làm được. Dạ. Thế anh muốn hỏi thêm một bạn nữa nha. Khi mà tụi em tham gia cái môn này á, thì chắc chắn là ba mẹ và người thân của tụi em đôi khi sẽ cấm cản, đúng không? Ở đây có bạn nào mà ba mẹ không ủng hộ khi mà tham gia ngay từ ngày đầu không? Ha? Dạ, hầu như là tất cả tụi em đều bị cấm. Dạ. Thế thì làm sao tụi em thuyết phục được ba mẹ của mình? Em cho ba mẹ xem những cái đoạn video mà em làm được và những cái buổi mà em đi diễn ở những chỗ khác để cho ba mẹ em cảm thấy vui hơn với lại tin tưởng em hơn. Trong gia đình mẹ là người phản đối mình nhiều nhất. Tại vì mẹ có một cái khái niệm là nhìn mình bay nhảy rồi mình lộn như vậy nó rất là nguy hiểm, dễ gây ra chấn thương như gãy tay, gãy chân. Thưa quý vị, một môn bắt cua cũng là một cái loại môn thể thao biểu diễn rất là bắt mắt, rất là ấn tượng và mang lại cảm xúc cho người xem. Hy vọng rằng qua chương trình này các bạn sẽ có được những cái cơ hội để chúng ta tập luyện một cách chuyên nghiệp, nhận được sự ủng hộ của mọi người. Và quan trọng hơn hết là ước mong sẽ có một cái trung tâm về bắt cua để cho các bạn của chúng ta tập luyện chỉnh chu hơn, không bị ánh mắt khó chịu của những người xung quanh khi mà các bạn tập nữa, được không ạ? Cảm ơn các bạn rất nhiều. Mình sẽ tiếp tục theo đuổi cái đam mê cho tới khi mà mình không có thể nào mình tập được nữa. Và khi mà mình không còn khả năng nữa, rất hy vọng là những cái lứa trẻ sau này sẽ có một người nào đó vận động những anh em đi tập giống như là mình bây giờ. Và bây giờ là thời gian dành cho quý vị khán giả, quý vị ấn tượng với tiết mục của tài năng nào chúng ta sẽ bình chọn. Thời gian dành cho quý vị bắt đầu. Kết thúc. Và trước khi công bố kết quả thì Harry muốn hỏi anh Tim, thì đối với anh tài năng nào là ấn tượng nhất ạ? Ngày hôm nay 3 tiết mục đều có những cái cảm xúc nhất định. Chắc là tiết mục nào mình cũng thấy thương hết đó. Nhưng mà nếu mà là anh thì tiết mục đầu tiên của Tạ Mong Manh á thì gần với cái công việc của mình hơn nên là mình có cảm tình hơn. Dạ. Còn bạn Hoàng Yến thì sao? Thực sự thì Yến cảm thấy là nhóm thứ ba là nhóm bắt cua là tạo cho Yến cái sự đam mê và đồng cảm gần nhất. Tại vì họ luôn phải vượt qua những gì mà giống như là định kiến xã hội vậy đó, để mà cố gắng chứng minh là mình đang làm một cái ngành nghề rất là chính xác và nó mang lại một cái sức khỏe. Không có gì mà phải ngại và phải xấu hổ về nó cả. Các bạn đang làm rất là đúng và Yến cảm thấy rất là khâm phục các bạn. Còn anh Nam Khánh sao ạ? Anh cũng khá đồng ý với Tim ở cái điểm là cái tiết mục đầu tiên. Thực sự mình có đồng cảm rất là nhiều với cái bạn Tạ Mong Manh đó. Nó có một cái gì đó thực sự nguy hiểm, nặng nề và nguy hiểm mà bạn ấy vẫn phải cố gắng làm để cho cái cuộc sống nó gọi là tiếp tục đi tiếp tới, thì nó gần gũi với nghề của mình. Thực sự mình có sự đồng cảm. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì có nhiều cái cảm xúc khác nhau. Ấn tượng, hồi hộp cũng có, cảm xúc cũng có, và thậm chí là vui mừng cũng có. Thông qua cái chương trình này, chúng tôi hy vọng rằng với những cái tài năng này, các bạn của chúng ta sẽ có được những cái sân chơi để thể hiện mình. Ví dụ như trường hợp của anh Xuân Diệu thì anh rất là may mắn và rất là tài năng, đã chứng tỏ được cái khả năng của mình. Nhưng mà đối với Tạ Mong Manh cũng như là nhóm Sài Gòn Chạy thì thật sự là những cái sân chơi các bạn có được nó rất là nhỏ, và thậm chí là đôi khi phải đối diện với những cái định kiến của xã hội. Chúng tôi hy vọng là thông qua cái chương trình này các bạn sẽ được yêu mến hơn
được mọi người quan tâm và ủng hộ hơn rất là nhiều. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng mời ra sân khấu ba tài năng đã thể hiện những tiết mục trong ngày hôm nay. Xin mời. Kèo này ai thắng? Kèo này ai thắng? Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhìn lên màn hình để xem sự bình chọn của quý vị khán giả có mặt tại trường quay dành cho 3 tiết mục tài năng. Đó chính là, thưa quý vị, chúng tôi xin được điểm qua lại một lần nữa phần thể hiện của 3 tài năng. Với Tạ Mong Manh, đó là tiết mục chúng ta đội xe máy lên đầu, di chuyển lên xuống bậc tam cấp. Đối với tiết mục của Xuân Diệu, đó là vẽ tranh bằng mắt chân dung của MC Harry World. Và tiết mục cuối cùng đó là Sài Gòn chạy. Các bạn đã thực hiện 500m thử thách của mình, vượt qua những chướng ngại vật để lấy về những logo của chương trình chúng ta. Kèo này ai thắng? Và ngay bây giờ, kết quả của chúng tôi chính là Tạ Mong Manh, kết quả là 11% bình chọn. Xuân Diệu, kết quả là 26% bình chọn. Và cuối cùng là nhóm Sài Gòn chạy. 63% bình chọn. Thưa quý vị, như vậy cuối cùng thì nghệ sĩ được bình chọn nhiều nhất chính là nhóm Sài Gòn chạy ở vị trí số 1. Và tài năng gây ấn tượng thứ hai đó là anh Xuân Diệu. Xin chúc mừng. Tài năng mà có được sự bình chọn thấp hơn trong 3 sự lựa chọn đó chính là Tạ Mong Manh. Bạn đã có được 11% bình chọn. Thưa quý vị, như vậy tương ứng với số tiền thưởng cao nhất dành cho nhóm dẫn đầu đó chính là 14 triệu đến từ siêu mẫu Hoàng Yến và 13,5 triệu của anh Nam Khánh sẽ dành cho nghệ nhân Xuân Diệu. Và cuối cùng số tiền 10 triệu của team sẽ dành cho bạn Tạ Mong Manh. Xin chúc mừng. Xin được mời ba nghệ sĩ chúng ta cùng bước lên sân khấu để ký xét cho các nhóm tài năng của chúng ta. Thưa quý vị, ngay lúc này đây thì các nghệ sĩ của chúng ta sẽ tận tay ghi cái số tiền và ký vào cái tấm xét của chúng tôi. Và ngày hôm sau thì số tiền này tự động sẽ tinh tinh tinh. Và khi các bạn nhận được tin nhắn có nghĩa là lúa đã về. Dạ, xin chúc mừng các đội. Xin chúc mừng. Trước khi mà ký tấm xét này á, thì Hoàng Yến có chút xíu lời chia sẻ là tại vì hồi nãy là cái số tiền cược của em là em cược để mà mình thắng thôi, cho nên là bây giờ là 14 triệu thì em sẽ bỏ 1 triệu tiền túi mình vào để gửi cho các bạn đủ 15 triệu. Tại vì các bạn có tới nói 5-6 thành viên lận mà, cho nên là số tiền này mình nghĩ là 15 triệu sẽ chia đều cho các bạn. 13 triệu. Đúng rồi. 13 triệu. Em cũng rất là bất ngờ và cũng rất là vui khi mà được chị tặng số tiền như vậy và cũng rất là biết ơn chị. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng lần lượt trao những kỷ niệm chương cùng với lại số tiền dành cho các đội. Đầu tiên sẽ là tài năng ấn tượng nhất là nhóm Sài Gòn chạy. Chúc mừng các bạn. Chúc mừng, xin chúc mừng. Rồi, có tiền đầu tư cho tập luyện rồi nha. Chúc mừng các bạn. Và tài năng ấn tượng nhì sẽ nhận được tiền từ anh Nam Khánh. Xin chúc mừng. Xin chúc mừng nghệ nhân Xuân Diệu. Chúc mừng anh. Và người ấn tượng thứ ba sẽ nhận được tiền từ anh Tiên. Xin chúc mừng Tạ Mong Manh. Thưa quý vị, chúng tôi xin được khép lại chương trình ngày hôm nay tại đây. Thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến thông qua chương trình Kèo này ai thắng đó chính là thắng thua không phải quan trọng. Quan trọng là những gì mà chúng ta làm được để thể hiện cái niềm đam mê, ước muốn của mình trong cuộc sống. Những người ở đây đều là những người có cái niềm đam mê, muốn được làm đẹp cho đời, muốn được thể hiện cái ước mơ cháy bỏng của mình. Và quan trọng hơn hết là đối với những nghệ sĩ của chúng ta rằng cuộc sống đôi khi nó sẽ có những bài toán và người thông minh sẽ biết chọn cái lời giải bài toán nào phù hợp nhất cho mình. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình cùng với chúng tôi. Chương trình do Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện, được phát sóng vào lúc 20h30 tối thứ Năm hàng tuần trên kênh VTV3. Một lần nữa, Nguyên Khang, siêu mẫu Á hậu Võ Hoàng Yến
ca sĩ Nam Khánh, diễn viên ca sĩ Tim cùng với Harry Won và các tài năng của chúng ta. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Hãy like, comment, subscribe kênh để xem thêm những video mới nhất nhé.